So, are we ready? Yeah. Okay. Looks like today there. Anh lưu lộn. Okay. Okay. All right. So, good morning, everybody. Dạ, xin chào buổi sáng tất cả mọi người ạ. Good morning. Good morning. Today looks like we Have a are good wrapping up morning. 4 weeks seminar. Giống như chúng ta hiện giờ là đã đi qua gần hết 4 cái buổi của hội thảo. So today's Anh Huy đúng rồi. Có đó. Ủa, sao lại bị nó? So today's topic is one of the most important topics in developing business plan. Dạ, chủ đề hôm nay là một trong những cái chủ đề mà nó sẽ quan trọng nhất trong cái việc là phát triển một cái kế hoạch kinh doanh. So we're gonna go over some financial planning. Chúng ta sẽ cùng đi qua một số cái nội dung về lập kế hoạch tài chính. You can go to a next slide. The financial plan is one of the most important section in the business plan. Dạ, và cái phần mà kế hoạch tài chính là một trong những cái phần nội dung mà nó có quan trọng nhất trong một cái kế hoạch kinh doanh của mình. Business plan is all conceptual until you start filling in the numbers. Dạ, và ban đầu thì khi mà chúng ta tạo ra kế hoạch kinh doanh đó, thì nó chỉ là thuần những cái khái niệm, những cái ý tưởng thôi, nhưng mà khi mà bắt đầu mình để vào những con số thì nó sẽ trở nên thực tế hơn. So filling in the numbers is to filling in the financial plan. Dạ, và cái việc điền vào những con số đó chính là điền vào những cái về kế hoạch tài chính vào cái kế hoạch kinh doanh. So we're gonna discuss how you structure the financial plan. Dạ, chúng ta sẽ bắt đầu việc là thảo luận cái cấu trúc của kế hoạch tài chính. And how you plan for the startup budget. Chúng ta sẽ nói về việc mình lập kế hoạch cho cái ngân sách khởi nghiệp. And I will discuss the various of financial forms. Dạ, và chúng ta cũng sẽ thảo luận về những cái các thể loại, những cái báo cáo về tài chính. And finally, I will discuss how you finance for your startup business. Yeah. Mình cũng sẽ nói về cách làm thế nào để mình kêu gọi vốn hay là về tìm kiếm cái hỗ trợ tài chính cho cái kế hoạch kinh doanh của mình. So to develop the financial plan, you need actually the knowledges on the accounting principles. Yeah, và để mà lập một cái kế hoạch tài chính thì chính mình cũng phải có những cái kiến thức cơ bản về việc làm kế toán, về cái lĩnh vực kế toán. You also need to have some skills in using the spreadsheets. Mình cũng cần có những cái kỹ năng nhất định trong việc là sử dụng cái bảng tính như là Excel. So today I will briefly discuss the different types of the forms. Nên là bài hôm nay tôi sẽ nói thảo luận một sơ lược về những cái form mẫu. Like income statement, balance sheet, and cash flow. Yeah. Và những cái như là những cái bảng cân đối kế toán, hay là báo cáo lưu chuyển tiền tệ, hay là báo cáo về hoạt động kinh doanh.
but I cannot go into the details of each of those forms because we don't have time to do that. Là vì lý do thời gian thì tất nhiên là chúng ta không thể đi quá sâu vào từng cái thể loại báo cáo tài chính đó. So I assume everybody's already have that kind of basic accounting knowledges and skills. Cho nên hôm nay là tôi sẽ giả định là hầu hết mọi người trong lớp đã có cái kiến thức cơ bản về hiểu biết về những cái loại báo cáo đó rồi, và cũng như là biết có cái khả năng sử dụng cái bảng tính. So I ask everybody to do a little bit of study by yourselves on these the forms. Và tôi cũng đã trước thì tôi cũng mới nói mọi người là cố gắng dành thời gian để mình tự lên mạng tìm hiểu một xíu về các cái mẫu báo cáo này. So how you structure your financial plan? Vậy thì chúng ta sẽ cơ cấu cái kế hoạch tài chính của mình như thế nào? Developing financial plan starts with the making assumptions. Và cái việc mà lập cái kế hoạch tài chính nó sẽ bắt đầu với các mình đưa ra những cái giả định. I think last week or a week before, someone asked me how they put the tax rate in the business plan. Tôi nhớ là tuần trước nếu mà không lầm thì có ai đó đã hỏi tôi về câu chuyện là đặt cái gọi là cái đánh mức thuế vô cái kế hoạch kinh doanh. This is the place you can put the tax rate as an assumption. Và đây là cái phần ở trong kế hoạch kinh doanh mà mình có thể đưa vào cái phần thuế, cái mức thuế như là một cái giả định về cái thuế trong kế hoạch tài chính. So when you develop the financial plan, you actually develop the short-term, mid-term, and long-term plans. Và khi mà mình làm kế hoạch phát triển một kế hoạch tài chính như vậy á, thì mình đang lập kế hoạch cho dài hạn cho đến ngắn hạn cho đến trung hạn, từ 3 hay là 6 đến 9 tháng gì đó. The short term means 6 to 1 year, and mid term means up to 3 years, and long term means 5 to 10 years. Và kế hoạch ngắn hạn ở đây được hiểu là từ 1 cho đến một tháng cho đến 1 năm, trung hạn thì là từ 1 đến 3 năm, và dài hạn là từ hơn 3 năm trở đi. So the major component of a financial plan consists of profit and loss statement, balance sheet, cash flow statement, and the source and the use of a fund statement. Vậy thì trong cái kế hoạch tài chính nó sẽ có 4 cái thành phần chính, 4 cái loại báo cáo. Đó là thứ nhất là báo cáo về lãi lỗ, thứ hai là báo cáo bảng cân đối kế toán, thứ ba là báo cáo lưu chuyển tiền tệ, và cuối cùng là báo cáo về việc nguồn và sử dụng cái ngân quỹ. And also financial plan needs your funding strategy, which is how you gonna bring the money in for your startup business. Và tất nhiên là trong cái phần kế hoạch tài chính nó cũng có một cái phần quan trọng, đó là chiến lược kêu gọi vốn. Đó là cách làm thế nào mình sẽ thu hút cái dòng tiền vào cái doanh nghiệp của mình khởi nghiệp từ những ngày đầu tiên. And also financial plan requires exit strategy. This exit strategy is a little bit a strange term to you. Và kế hoạch tài chính là chắc chắn một cái phần là chiến lược rút lui. Nó chỉ là exit, giống như là lối thoát hiểm vậy đó. Thì đây là cụm từ nó có thể nghe hơi có thể là hơi lạ lẫm với chúng ta. So we'll discuss what the exit strategy means. Và chúng ta cũng sẽ thảo luận về việc là chiến lược rút lui hay là exit đó thì nó sẽ có nghĩa là gì. Okay, next slide. So how you can prepare the startup budget? Thì chúng ta có thể chuẩn bị cho cái dự án mà khởi nghiệp như thế nào? The startup budget ensures you have enough cash to cover for the first few months or a year.
Với cái ngân sách khởi nghiệp thì chúng ta sẽ đảm bảo có đủ cái dòng tiền để trang trải trong vài tháng đầu tiên. So it actually helps you to determine exactly how much money you're gonna need for your startups. Cho nên về ý nghĩa thì nó có thể giúp mình xác định chính xác thì mình cần cái số lượng tài chính tiền là bao nhiêu. So without the startup budget, you don't have any idea how much money you're gonna need for the first 6 to 1 year. Vậy thì nếu mà không có một cái ngân sách khởi nghiệp thì mình sẽ không thể biết được chính xác cụ thể mình sẽ cần bao nhiêu tiền, ví dụ là trong 6 tháng đầu tiên hay là một năm đầu tiên. So next slide. So these are the examples of items you need to consider when you're preparing startup budget. Yeah. Và đây là một cái ví dụ về những cái đầu mục mà mình nên cần xem xét và cân nhắc khi mà chuẩn bị cho một cái ngân sách khởi nghiệp. So you can separate the startup budget with the fixed expenses and the variable expenses. Yeah. Chúng ta có thể tách cái ngân sách khởi nghiệp ra là hai loại chi phí, là chi phí cố định và chi phí không cố định. Everybody knows what the fixed expenses and variable expenses means. Và tất cả chúng ta thì chắc là cũng hiểu rồi cái chuyện là chi phí cố định hay là nó không thay đổi, hay là chi phí không cố định nó có nghĩa là gì rồi, đúng không? So when you preparing your startup budget, and this is just an example you can use. Vậy thì khi mà mọi người lập kế hoạch cho cái ngân sách khởi nghiệp của riêng mình thì đây là cái ví dụ mà chúng ta có thể xem qua hay là sử dụng. So next slide. So let's look at some examples. In here, in this example, you actually has a startup expenses $8,712, and the below that is estimated losses, which you assume you're gonna have this much of a money without having any profits for first few months. Thì đây là một cái ví dụ về một cái ngân sách khởi nghiệp. Thì chúng ta có thể nhìn xem là ở cái phần đầu tiên của cái bảng đó, cái ngân sách khởi nghiệp thì nó ước tính cái chi phí khởi nghiệp dự kiến nó sẽ khoảng 8.712 đô, và nó sẽ có ở dưới là một cái khoản lỗ dự kiến. Đây là cái khoản lỗ mà mình dự trù là mình sẽ bị lỗ và chưa có doanh thu trong vòng vài tháng đầu tiên. So let's say you initially plans for the startup budget of $15,000, but actually the startup budget comes up with the $21,932. So your initial budget is less, about $7,000 less than the actual the money you need. So in this case, you need to adjust your startup items. Yeah. Vậy thì trên cái bảng thì mình có thể thấy là ví dụ như mình đang giả định là mục tiêu ngân sách khởi nghiệp ban đầu của mình chỉ là 15.000 đô, nhưng mà khi mà tổng lại những cái ngân sách dự kiến sau khi mà dự trù những cái khoản lỗ và cái chi phí rồi thì nó lại thành ra là 21.000 đô, 21.932 đô. Vậy thì mình bị cái số tiền mình đang có nó bị dưới cái số tiền mà mình cần là khoảng 6.932 đô. Thì lúc này là lúc mà mình cần phải chỉnh sửa những cái đầu mục trong cái ngân sách khởi nghiệp của mình, các chi phí. So on the bottom of this chart, you can see there is a startup expenses categories. You see that there are 3 different categories: essential, non-essential, and then later thing. These are 3 different things. Yeah. Và ở bên dưới chi tiết hơn thì mình thấy là nó có những cái hạng mục, nó có 3 cái hạng mục khác nhau khi mà phân loại cái chi phí. Nó có những hạng mục về chi phí thiết yếu, không thiết yếu và chi phí sau này.
Thì đây là ba cái hạng mục nó hoàn toàn khác nhau. So essential items means these items you must have for your startup business, and non-essential means you want to have it, but it's not that critical. The later means that these items are the things. If you have it, that's good. If you do not have it, then that's okay too, kind of items. So you may differentiate, classify your startup items under these three different categories. Yeah. Vậy thì những cái về chi phí hạng mục mà nó thiết yếu, chúng ta có thể hiểu là nó là cần thiết, mình chắc chắn là cần để mà hoạt động cái doanh nghiệp. Những cái không thiết yếu là những cái có thể là mình muốn có nhưng mà nó chưa thực sự cấp thiết đến mức như vậy, và cái hạng mục sau này là mình có thể có hoặc không, hoặc mình có thể hoãn nó, nhưng mà sau này nó ổn hơn thì mình có thể có. Thì đó là mình học cách phân biệt ba cái phân loại, ba cái loại chi phí đó. And also you can see here the padding. I will explain it later more detail, but the padding means in an emergency case, you want to give some kind of a cushion to your budget. Yeah. Và nó có một cái cột để là thêm chi phí, thì trong cái tiếng Anh nó chỉ padding, thì có nghĩa là giống như là đệm thêm, giống như một cái gối đệm thêm cái chi phí đó. Thì cái này mình sẽ giải thích sâu hơn ở phần sau, nhưng mà nó như là mình đệm thêm một cái khoản mà nó khẩn cấp hay là sẽ dôi ra, thì nó có một cái phần gọi là padding là mấy phần trăm đó, 10%. So in this example, for the domain name, the actual budget was $20, but just in case for emergency, you put $2 more here. So you budget this for this item for $22. Yeah. Ví dụ như là chi phí về mua một cái tên miền website thì ngân sách của nó là 20 đô chi phí, nhưng mà mình sẽ cộng vô thêm 10% nữa là 22 đô nữa, là tổng cộng là 22 đô trong trường hợp khẩn cấp thì nó có sự thay đổi. So sometimes when you budget $20 for the domain name, by the time you actually start your business, the domain name the cost of a domain name may increase like $21 or $22, something like that. So you need to add some cushions to it. Yeah. Ví dụ như khi mà mình lập kế hoạch thì nó chỉ là đang ở giá là 20 đô cho cái tên miền website, nhưng mà khi mình bắt tay thực hiện á, thì nó đã tăng chi phí lên, nó sẽ tăng giá tiền lên là 21 hay 22 đô. Thì đó là lúc mà tại sao mình nên đệm thêm một cái khoản chi phí mà nó có sự thay đổi xê dịch khi mà mình bắt đầu thực hiện. So in this example, this chart shows one-time startup expenses. Và ví dụ trong những cái bảng này á, thì mình thấy là nó có những cái chi phí chi tiết cho cái doanh nghiệp. Next slide. In this slide, you can see these items are the recurring items. Yeah. Và ở cái bảng trước đó là mình thấy là nó là những cái dạng chi phí là đầu tư một lần, ví dụ mình chia một lần rồi thôi. Và đây là ở bảng này là nó có những cái chi phí lặp đi lặp lại qua các tháng. So these items are every month you need to pay for these items. Và đây là những cái chi phí mà mình cần phải chi tiền ra hầu như là gần mỗi tháng. So in this example, this person the plan for the startup budget for the first 4 months, he expect there will be no profits for this business. Yeah. Và đây là những cái chi phí mà ví dụ là cho doanh nghiệp này, người chủ đó họ phỏng đoán là sẽ 4 tháng đầu tiên là sẽ chưa có doanh thu, mà sẽ chi ra những cái tiền này. So the total estimated losses will be
$2,644, but he put the 15% padding, so the total losses, his budget will be $3,040.60. Yeah. Và ở cái phần này khi mà họ tổng cái dự kiến là 4 tháng đầu tiên là sẽ không doanh thu về lỗ á, thì họ nhân với cái chi phí hàng tháng và ra cái tổng chi phí là cỡ 2.644 đô, nhưng mà họ đệm thêm 15%, đệm thêm một cái chi phí vô ra 15%, thì nó thành là 3.040 đô cho cái chi phí hàng tháng 4 tháng đầu tiên. So if we use the same example from the previous slide, the estimated startup expense will be $8,712, and estimated losses will be $3,040.60. So the total estimate budget will be $11,752.60. But if he planned for initially set up his initial budget of $10,000, then he has about $1,700, $52.60 short of his budget. Yeah. Vậy thì sau khi mà họ tổng lại cái tổng cái lỗ dự kiến, thì dựa trên những cái con số như là cái chi phí khởi nghiệp dự kiến là 8.000 mấy đô, rồi lỗ dự kiến dựa trên cái chi phí chung họ đã dự trù cho 4 tháng đầu tiên, thì nó ra một cái tổng ngân sách khởi nghiệp ban đầu là 11.752 đô. Nhưng mà trong trường hợp là nếu mục tiêu ngân sách ban đầu nó chỉ có 10.000 đô, thì khi này chúng ta thấy được là cái ngân sách đang bị thiếu hụt đi 1.700 mấy đô so với cái mục tiêu ngân sách ban đầu. So in this case, he needs to put more money, or he can adjust these expenses either way. Dạ, vậy thì khi mà họ biết cái sự mà chênh lệch nó bị cao hơn hay là thấp hơn, thì đây lúc mà họ sẽ đưa quyết định là sẽ tăng thêm cái tiền, kiếm thêm cái vốn, hoặc là điều chỉnh cái chi phí. So the whole idea of preparing the startup budget is to see where the money needs for your startup business. Thì cái mục đích lớn cho cái việc mà lập cái ngân sách khởi nghiệp này là biết là mình cần tiền ở các phân mục nào trong cái doanh nghiệp mình sẽ khởi nghiệp. Basically, you plug in your budget items into the spreadsheet, and then you have a startup budget. Về cơ bản thì chỉ cần đặt các cái đầu mục, cái hạng mục vô một cái bảng tính, ví dụ như là Excel, thì mình đã có bắt đầu hình thành lên một cái khung của một cái ngân sách khởi nghiệp. So I sent you guys the sample startup cost worksheet in the chat room. So later on you can download it and use it as a sample. Và tôi có gửi cho mọi người trong cái phần chat á, một cái mẫu về cái form bảng tính khởi nghiệp, thì mọi người có thể mở ra và xem khúc sau. Okay, you can after the class you can download it. And next slide. Yeah. Và sau lớp học mọi người có thể mở xem và download nó về để xem cái bảng tính ngân sách. So estimating your budget, when you're estimating your budget, you need to know what your bond rate will be. Và khi mà mình ước tính cái ngân sách đó, thì mình sẽ bắt đầu cần biết cái tỷ lệ đốt tiền hàng tháng, hay là có tiếng Anh cái từ chuyên môn gọi là bond rate. Does anybody knows what the bond rate is? Ở đây trong lớp mình có ai biết về cái bond rate, cái tỷ lệ đốt tiền này không ạ? Everybody? Nobody? Nếu ai biết thì mình có thể phát biểu một xíu, hoặc là không thì không. Okay. Let's go to next slide and then we'll come back. The bond rate is you divided it all the expenses
the incurred by your business and divide it by the time during the measurement. Yeah. That's Với the bond rate. Yeah. Cái tỷ lệ đốt tiền mà hay tính bằng cách là tổng tất cả các cái chi phí mà mình có trong một cái khoảng thời gian nhất định và chia với cái thời gian có thể là số tháng mà mình đo lường các chi phí đó thì nó sẽ ra được một cái là tỷ lệ đốt tiền hay là cái burn rate. But the more simple version of a bond rate is we call it the net burn rate. That is, you get the beginning cash balance minus ending cash balance and divide that by the number of months or number of years. Usually by the number of months. Yeah. Và một cái phiên bản đơn giản hơn là cái net burn rate. Cái net burn rate thì nó chỉ là được tính bằng cái số dư tiền mặt ban đầu có trừ đi cái số dư tiền mặt cuối cùng sau khi hoạt động và chia cho cái khoảng thời gian đo lường có thể là số năm hoặc là số tháng, nhưng mà thường thì số tháng sử dụng nhiều hơn, mình sẽ ra một cái khoản tiền nó xem là một cái tỷ lệ đốt tiền net burn rate hàng tháng. So on the right hand side, this is an example. Let's say the company has starting cash balance $160,000, and at the end of the quarter, the ending cash balance is $10,000. Then actually the remaining cash will be $60,000. So the bond rate is you divide that $60,000 by the 3 months. So your bond rate is $20,000 a month. Dạ, bên tay phải là cái ví dụ cho cái việc tính cái burn rate tỷ lệ đốt tiền đó. Thì ví dụ như là công ty X họ có cái tiền mặt, số dư tiền mặt ban đầu là 160.000 đô vào đầu quý, và cái cuối quý thì họ tính toán lại là 100.000 đô tiền mặt. Thì cái net burn rate tính cách tiền mặt ban đầu trừ đi có tiền mặt cuối kỳ thì nó ra là 60.000 đô mất đi, và chia cho cái thời gian mà đo lường đó là 3 tháng của quý thì nó sẽ ra là tỷ lệ burn rate là 20.000 đô tháng cho cái quý đầu tiên đó. So the calculating bond rate is to have an idea how much money your business spends a month. Và cái ý nghĩa cho cái việc tính tỷ lệ đốt tiền đó chỉ là hình dung ra là số tiền mà cái số tiền mà một cái công ty họ tiêu đi hay đốt đi trong một cái tháng hoạt động. Okay, let's go to the previous slide. So once you have that bond rate, then you need to estimate some kind of the ratios, how much money you need, how much of a time period you need to make a break even. Yeah. Và khi mà có cái tỷ lệ đốt tiền đó, burn rate đó rồi, thì mình sẽ ước lượng cái khoảng thời gian sau bao lâu thì mình sẽ đạt đến cái điểm là hòa vốn khi mình đã có được cái tỷ lệ mà đốt tiền một tháng rồi. This is a kind of the middle school calculation things. Let's say if your company sells a product and you need to make $5,000 a month to make a break even, then we need to calculate how many months you need to make a break even. Yeah. Ví dụ như là cái này giống như cái tính toán, cái phép tính mà cái thời trung học của mình ấy, thì ví dụ mình có mình đã có cái tỷ lệ bên đây đó rồi, vì mình có một cái sản phẩm giá thành thì mình có cái số tiền mình cần kiếm thì mình sẽ tính ra được mình sẽ cần chính xác là bao nhiêu tiền để mà hòa vốn, đạt đến cái điểm là hòa vốn khi mà hoạt động. So you make the three assumptions to calculate the break-even point. In this case,
the $5,000 a month sales, and your product cost the $50, and your conversion rate, which is retain rate for the customer is 2%. Và với cái tính mà cái điểm hòa vốn đó thì mình sẽ mình sẽ có ba cái giả định để mà tính ra cái tiền cần để hòa vốn. Ví dụ như cái sản phẩm mà nó có giá 50 đô, hiện tại đang giả định là một cái sản phẩm nó có giá 50 đô và với tỷ lệ chuyển đổi là 2%. 2% đây là cái khách hàng mà họ còn ở lại tiếp tục mua những cái lần sau đó. So if your product costs $50 and you need to make $5,000 a month to make a break even, then you need to sell 100 products a month. Và với cái việc mình biết là mình cần số tiền 5.000 đô một tháng để hòa vốn, thì nếu như mà sản phẩm của mình có 50 đô thì có nghĩa là mình cần bán được 100 sản phẩm mỗi tháng để nó ra cái số tiền 5.000 đô để mà hòa vốn. So let's make an assumption that your business have like a 2% conversion rate, which means every 2 people out of 100 new customers will be actually buying your product. That's a conversion rate, 2%. Yeah. Và mình giả định và tiếp theo mình có cái giả định khác là với cái tỷ lệ chuyển đổi là 2%, có nghĩa là cứ 100 người 100 khách thì mới có 2 người thực sự mua cái sản phẩm thì nó mới ra cái doanh số đó. Là mình có đó là ý nghĩa của cái tỷ lệ chuyển đổi 2% đó. 2 người trên 100 người thì sẽ có 2 người mua. So in this case, how many leads, sales lead you need to make a break even? So under here, there is some conversion rate calculation equations. So you actually need 5,000 sales leads a month to make a break even. Yeah. Và dựa trên cái đó mình sẽ tính là mình cần có bao nhiêu khách hàng tiềm năng để mà có cái tỷ lệ chuyển đổi ra được cái đảm bảo 5.000 đô. Nếu mà có cái tỷ lệ chuyển đổi là 2% đó thì đó là các phép tính ở cái hàng màu xanh đó là tỷ lệ chuyển đổi là bằng cái số lượng doanh số chia cho khách hàng tiềm năng cho 100 thì mình sẽ tính được cái lượng khách hàng tiềm năng mỗi tháng mình cần có để mà đảm bảo được cái hòa vốn mà vừa với cái tỷ lệ chuyển đổi là chỉ có 2% thôi. So to acquire 5,000 sales lead, then let's say you plan to increase by 1,000 lead each month. Then how many months you need to go to make a break even? So that's a kind of a calculation you need to do. Yeah. Khi mà mình biết là mình cần có 5.000 khách hàng tiềm năng để mà đảm bảo cái doanh thu mỗi tháng thì mình có cái kế hoạch là mình sẽ tăng cái lượng truy cập của mình lên 1.000 khách hàng tiềm năng dần dần mỗi tháng. Thì từ đó mình biết được là mình sẽ mất 5 tháng để hòa vốn. Đó, mình sẽ bắt đầu tính toán ngược lại thì nó ra là mình sẽ cần 5 tháng hòa vốn. So in this example, you need 5,000 lead to make a break even. Then you plan to acquire 10,000 leads a month. Then to make a break even, it's gonna take about 5 months to reach that break even point. Nếu như mình tổng kết lại đó, thì mình thấy là mình sẽ cần 5.000 khách hàng tiềm năng mỗi tháng và mình sẽ đạt đến cái 5.000 khách hàng đó bằng việc là với cái việc là mình sẽ tăng 1.000 khách hàng tiềm năng dần dần mỗi tháng thì mình đúc kết ra được là mình sẽ mất 5 tháng để mà hòa vốn. Thì 5 tháng đó là lúc mà mình mới đạt được cái con số là 5.000 khách hàng tiềm năng. Next slide, please. Okay. This is another example. If your business is selling the services like the hair salon,
then these are the examples how you can calculate the break-even point. Dạ, và đây là một cái ví dụ khác, nếu mà doanh nghiệp của mình là không phải là bán sản phẩm nhưng mà bán cái dịch vụ thì đây là một cái phép tính để tính ra cái thời gian hòa vốn. So same assumption, you need to make $5,000 a month to make a break even. Then here is the fixed cost that you need to pay. Let's say you're gonna rent out 2 chairs a month for 1,000 each. Then 2,000 is gonna be a fixed cost that you have to pay. Yeah. Và đây cũng là giả dụ là cái doanh nghiệp này dịch vụ thì cần kiếm được 5.000 một tháng để hòa vốn, thì cũng là cái giả định ban đầu đó, và cộng thêm là có hai cái chi phí cố định là thuê 2 cái chiếc ghế cho cái tiệm đó, thì mình sẽ ra được cái giá cái chi phí cố định nó không thay đổi, mình cần phải tính vào để ra cái điểm hòa vốn là họ tới mức 2.000 đô chi phí cố định mỗi tháng. So if you charge $90 for your services, then you divided this $90 by $3,000 to make the break-even point. So you come up with the how many clients you need to have a month. Can you repeat that again? Okay, so to make the break-even point, you have $2,000 to pay your rent. So you need to make $5,000 a month. So you subtract 5,000. You subtract 2,000 from $5,000. So you have to make $3,000 a month. Ok. Thì dựa trên cái bảng tính này mình biết là mình sẽ có 2.000 đô mình cần phải chi trả và kiếm được 5.000 đô một tháng để hòa vốn, thì mình có cái khoản là mình sẽ lấy 5.000 đô trừ đi cho 2.000 đô thì nó sẽ ra là 3.000 đô còn lại là mình cần phải kiếm một cái khoản doanh thu để mà lắp vào cái số đó. And if you charge $90 for the hair salon services, then you divide the $3,000 by 90, then you need to have roughly 33 or 34 customers to make a break even. Yeah. Và mình biết là cái nếu mà mình tính phí cái dịch vụ của mình, cái khách hàng đó là 90 đô thì cái số tiền mình cần chi trả, mình còn lại mình cần phải có cái doanh thu là 3.000 đô, mình chia cho 90 đô đó thì mình sẽ ra cái khoản khách hàng mình cần có là đâu đó khoảng 34 khách hàng. Then if the customers not coming every month, but coming every other month, then you need to have 66 or 68 customers to make a break-even point. Yeah. Và mình cũng nhớ có một cái định khác là khách hàng họ sẽ không quay lại liên tục, nhưng mà họ sẽ quay lại một cái số tháng khác, hay là thì đó thì cái con số nó cần phải đẩy lên là cần có 66 khách hàng hay là 68 khách hàng để mà đảm bảo cái hòa vốn mỗi tháng. So based on your market research, you plan to have roughly 12 new customers a month. Then how many a month you need to go to make a break even? Yeah. Và dựa trên cái nghiên cứu về thị trường á, thì mình xác định là mình sẽ có 12 khách hàng mới mỗi tháng. Thì dựa trên cái con số tháng, con số khách hàng mình có mỗi tháng đó thì mình sẽ xác định được mình sẽ mất bao nhiêu tháng để mà hòa vốn đạt được đến cái số lượng khách hàng là 66 khách để đảm bảo cái chuyện hòa vốn. So you have 66 or 68 customers to make a break even. So you divide by that number by 12 new clients, then you have about 5.5 or 5 point something a month to go to make a break even. Yeah. Và
cái con số khách hàng tổng cộng về thành khách hàng của mình duy trì á, là 66 khách hàng, chia cho 12 khách hàng, mình dự định là sẽ kiếm 12 khách hàng mới mỗi tháng dần dần, thì nó sẽ ra là con số là mất 5 tháng rưỡi để mà hòa vốn và đạt được cái số khách hàng cần thiết đó. So this whole thing gives you an idea how many months you need to go to make a break-even point. Và cái việc mà làm cái ước tính ngân sách này nó sẽ giúp cho mình biết là mình cần phải xác định là mất bao nhiêu tháng để mà đạt đến cái điểm là hòa vốn. It sounds very complicated, but when you practice and practice and practice, then it is obvious. It's easy to understand. Mình đang nghe trên lý thuyết thì nghe nó hơi phức tạp và đau đầu, nhưng mà nếu như mà mình thực hành nó đủ nhiều á, mà mình đưa nó vào thực tế, mình sử dụng á, thì mình sẽ thấy nó rất là đơn giản. So next slide. So I mentioned that the padding and the previous example. Why do we need the padding? Ở ví dụ trước thì tôi có nói về cái việc là đệm thêm chi phí của cái ngân sách, thì tại sao chúng ta cần phải đệm thêm chi phí, cái phần trăm đó? So actually you need the extra money when you plan for the budget. Và thực tế thì chúng ta cần phải có cái phần mà tiền nó thêm tiền thêm ra vô tiền dư ra đó để mà khi mà đụng tới cái chuyện là tiền trong ngân sách. When you pad your budget, usually you use 10% or 15% the percentage numbers. Và khi mà đệm thêm chi phí đó, thường chúng ta sẽ sử dụng con số là khoảng 15% so với cái chi phí đệm thêm đó. Then why we use 10%, 15%? Why not use 30% or 40%? Yeah. Vậy thì tại sao chúng ta sử dụng con số chính xác là 15% mà không phải là 30% hay là 40%? You don't want to give too much of the cushions to your budget. Tất nhiên là chúng ta cũng sẽ không muốn là cái phần đệm vô nó quá nhiều và cái ngân sách. So the 10 to 15% is reasonable, and this is the industry the practice. Và cái khoảng 10 đến cái con số 10-15% đệm thêm chi phí đó là một cái con số hợp lý, và đây là con số mà nó thông dụng trong các ngành nghề mà các công ty họ sử dụng. Next slide. So in the previous example, you saw that the actual initial budget number is less than actual budget. So in that case, you need to adjust your budget. Và trong cái ví dụ đầu tiên á, mình thấy là khi mà tính ra thực tế, chúng ta sẽ biết được là cái ngân sách thực tế và cái ngân sách ban đầu của mình nó bị chênh lệch nhau, nó bị dư ra, thì đây là thời điểm mà mình sẽ điều chỉnh cái cho ngân sách cho nó vừa khớp với nhau lại. So when you adjust to your budget, you first look for the non-essential items. Và khi mà điều chỉnh ngân sách đó, thì dựa vào việc mình đã phân loại 3 cái hạng mục cái chi phí đó, mình sẽ nhắm đến những cái hạng mục phân là không cần thiết trước. I explain it. There is 3 different categories of your budget: the startup budget, essential, non-essential, and later. Và như là tôi giải thích về 3 cái phân mục mà mình sẽ có khi mình nói đến chi phí là cần thiết, không cần thiết, và các chi phí có thể để ra sau này. So you look for non-essential items first, whether that non-essential items can be marked as later items. Và khi mà tìm kiếm những chi phí không cần thiết trước, mình sẽ xem là cái chi phí đó có thể được chuyển sang phân loại là chi phí sau này. And then the next items you need to look at is overhead expenses. Và phần tiếp theo mình phải xem xét các cái chi phí chung mà nó phải chia ra hàng tháng. Usually overhead expenses is a recurring expenses. So look at those items
whether you can reduce cost. Yeah. Go ahead. Và thường cái chi phí chung hay là cái chi phí hoạt động chung á, nó sẽ là cái chi phí mà nó tái đi tái lại hàng tháng, thì đó là lúc mà mình có thể xem xét là mình có thể cắt giảm cái đầu một chi phí nào không. Thì nó có hai cái loại chi phí đó, chi phí khởi nghiệp và chi phí hoạt động chung hàng tháng. Next slide. So you look at the non-essential and the later items, and also you looked at the overhead expenses, and you adjusted all those, but still you're short of a budget. Then if that's the case, then you need to reassess your essential cost. Và nếu mà mình đã đi qua các bước á, là mình đã xem các cái chi phí không thiết yếu rồi, đã xem qua các cái chi phí mà nó hoạt động hàng tháng rồi nhưng mà vẫn thiếu hụt, thì đây là lúc mà mình sẽ bắt đầu xem luôn cả cân đối luôn cả những cái chi phí nó nằm trong cái mục là thiết yếu. So adjusting your budget is the iterative process. You cycle through step 1, 2, 3, and again step 1, 2, 3, again step 1, 2, 3, until you master your initial budget goals with the actual budget. Dạ, và cái việc mà điều chỉnh ngân sách là sẽ là cái quy trình mà nó sẽ lặp đi lặp lại tới khi mình khớp được cái mục tiêu ngân sách ban đầu và cái ngân sách thực tế của mình. Nó cứ đi qua ba mục là 1, 2, 3, 1, 2, 3, cứ như là đánh giá nó lại thế đến khi nào mình khớp được cái hai cái ngân sách đó. Next slide. Now we come to the first the forms in your business plan, which is profit and loss statement. Yeah. Và đây là lúc mà chúng ta sẽ đi qua các phần là các cái mẫu báo cáo cho một cái doanh nghiệp. Thì đầu tiên là cái báo cáo kết quả kinh doanh, cái income statement. Every business needs to have this income statement. Yeah, và mỗi doanh nghiệp thì đều cần có cái thể loại báo cáo kết quả kinh doanh này. I don't know whether in Vietnam whether you have to file the tax returns at the end of the year. Tôi biết là bên doanh nghiệp Việt Nam của mình thì cuối năm thì có phải đi là tính toán cái chi phí thuế doanh nghiệp cuối năm. But in the United States, every business has to prepare the income statement to report to the Internal Revenue Services, the tax return, Yeah. tax agency. Yeah. Và các ở bên Mỹ á, thì mỗi năm thì các cái công ty họ đều phải có một cái thực hiện cái báo cáo cái loại kinh doanh này để nộp cho các bên gọi là đơn vị thuế để mà họ hoàn trả cái khoản thuế gì đó. Nói chung là nộp các loại kinh doanh này cho các cái đơn vị thuế. But also you need to have this income statement to see whether your business making money or losing money. Nhưng mà ngoài cái việc là cái nghĩa vụ mà để báo cáo mà kiểu cho các thuế để mình tính thuế thì nó còn để giúp cho doanh nghiệp thấy là cái doanh nghiệp đang hoạt động là đang tạo ra lợi nhuận hay là đang lỗ. When you look at the income statement, you need to see 4 different incomes. Và khi mà mình xem cái báo cáo kinh doanh thì mình cần xem 4 cái nguồn lợi nhuận khác nhau. In this chart, you see these the blue the letters gross income, operating income, and net profit before taxes. We call it the otherwise a pre-tax income and the net income. These are 4 different incomes. Yeah. Nó có 4 cái doanh thu hay là 4 cái loại lợi nhuận, như là gross là lợi nhuận hay là doanh thu
lợi nhuận gộp hay là lợi nhuận từ kinh doanh, và lợi nhuận ròng trước thuế và lợi nhuận ròng. 4 cái loại mà nó loại lợi nhuận income mà nó được tô xanh ở trong cái bảng. So gross income is you have the total sales and you have a total cost. So from the total sales minus total cost, then you have a gross income. Đối với cái khoản mà lợi nhuận gộp thì nó chỉ đơn giản là từ cái doanh thu thuần của một bán hàng trừ đi các chi phí mà sản xuất ra hay là tạo ra cái sản phẩm dịch vụ đó thì nó sẽ ra cái lợi nhuận gộp ban đầu là gross income. And from that gross income, you minus all the operating expenses, then you have operating income. Dạ, và từ cái lợi nhuận gộp từ doanh thu đó trừ đi cho tất cả các chi phí của hoạt động doanh nghiệp thì ra cái lợi nhuận từ kinh doanh sau khi đã trừ đi các chi phí hoạt động. And from that operating income, you add or minus whether there is other incomes or other expenses, then you will have a pre-tax income. Dạ, và từ cái lợi nhuận từ kinh doanh đó trừ đi các cái khoản chi phí và cộng những cái lãi, các khoản lãi khác là lãi bất thường gì đó, nó sẽ ra cái loại thứ ba là lợi nhuận ròng trước thuế. So from the pre-tax income, you pay the taxes, then the rest of the income gonna be a net income. This is the actual income for your business. Dạ, và từ cái khoản lợi nhuận ròng trước thuế đó trừ đi các khoản thuế cần phải trả thì nó sẽ ra lợi nhuận ròng, và cuối cùng thì đây là cái khoản lợi nhuận thực tế mà một cái doanh nghiệp thu được từ các loại kinh doanh. Next slide. The next form you need to be familiar with it is a balance sheet. Một cái mẫu về cái mẫu tài chính mà mình cần làm quen đó là bảng cân đối kế toán. The balance sheet means whether all your asset has a balance with all your liability. So that's a balance sheet. Yeah. Và ở cái bảng cân đối kế toán thì nó sẽ xem xét là cái phần mà tất cả cái hạng mục về cái tài sản bên tay trái nó có cân đối với lại các những cái liabilities hay là những cái khoản nợ, cái nghĩa vụ bên tay phải. So on this chart, the left hand side is an asset, and asset has the different type of asset. On the right hand side, you have a liability. All the liability you have to pay to somebody, and liability plus the equity has to equal to the total of assets. Yeah. Ví dụ như là bên tay phải đó có cái hạng mục là tất cả các hình thức tài sản của một công ty, và bên tay phải bên tay trái là tất cả các loại hình thức tài sản của một công ty, bên tay phải là tất cả những cái khoản nợ phải trả hay là vốn của chủ sở hữu, thì cái cột bên tay trái nó luôn luôn bằng với cái cột bên tay phải sau khi tính toán cộng trừ. So usually the most of a business they let the accountant prepare this income statement and the balance sheet, but you need to know what these items or what these terms means. Yeah. Và thường mà các doanh nghiệp mà vừa nhỏ hay gì đó thì sẽ không có thực hiện cái bảng cân đối kế toán này hay là báo cáo kết quả kinh doanh một cách bài bản hay là chính xác như vậy, nhưng mà mình cần ít nhất là phải biết về các khái niệm về những cái hình thức cái báo cáo tài chính này. So for your business, you should be able to read and understand the income statement and the balance sheet. Dạ, là vì để mà giúp cái hoạt động của doanh nghiệp thì mình cần phải biết cách đọc và hiểu những cái con số trên báo cáo kết quả kinh doanh và bảng cân đối kế toán. So when you look at this balance sheet,
you should be able to understand the difference between the tangible and intangible asset. Dạ. Và khi mà trong xem cái đầu mục ở trong kênh bản đó cái toán, mình cần phải hiểu và phân biệt được những cái tài sản vô hình và tài sản hữu hình. So when your accountant prepared this balance sheet and then gave it to you, then you don't know what is the current liability and what is the long-term liability, then you're going to have a problem. Dạ. Và ví dụ như khi mà một cái nhân viên kế toán chuyên môn mới họ đưa cho mình cái bản cân đối kế toán này, mình không biết phân biệt giữa các nợ ngắn hạn hay là nợ dài hạn thì rõ ràng là mình sẽ gặp vấn đề nếu như mình không biết đọc nó một cách chính xác. Next slide. This is probably the most important forms in the financial planning, cash flow statement. Đây là một cái báo cáo lưu chuyển tiền tệ này là một trong những cái báo cáo có lẽ là gần như là quan trọng nhất trong các cái loại hình thức báo cáo về tài chính. So this cash flow statement shows you how the company operations are running. Và cái báo cáo lưu chuyển tiền tệ này nó cho ta biết là cái cách vận hành, cái cách hoạt động của một công ty nó đang như thế nào. That means how the cash flows month by month. Mình sẽ biết được là cái dòng tiền của doanh nghiệp nó đang qua các tháng nó đang đến từ cái nguồn nào. So in this chart, the cash beginning of the month, you have $1,300, and you have $800 income coming in. So end of a month, you have actual cash of $2,100. That's a cash flow. Yeah. Và ví dụ như những cái ví dụ bên tay trái là mình biết là cái tiền mặt ban đầu có của tháng là 1.300 đô, nhưng mà trong cái hoạt động thì nó sẽ có cái nguồn thu vào về tiền mặt của một số cái hoạt động công ty, thì nó sẽ cộng thêm được là 800 đô, là sau cùng là có 2.001 đô vào cuối tháng về cái tỷ lệ, về cái số lượng tiền mặt. So cash flows from $1,300 to $2,100. Yeah. Vậy thì cái lượng tiền mặt nó phát triển lên từ 1.300 đô nó lên thành 2.100 đô. So this cash flow tells you how healthy your company's operations are. Và cái lưu chuyển về tiền tệ này nó cho biết cái sức khỏe của một cái doanh nghiệp của chúng ta đang như thế nào. Sometimes the cash flow shows minus numbers. That means your company has some problems. Yeah, và nếu như mà cái báo cáo lưu chuyển tiền tệ này mà nó ra một con số âm thì nó có thể là cho biết là cái chúng ta có thể gặp vấn đề. So far we covered the basic and important financial forms: income statement, balance sheet, and cash flow. Dạ. Và đến thời điểm hiện tại chúng ta đã đi qua 4 cái hình thức báo cáo tài chính cơ bản của doanh nghiệp, về cái cơ bản cân đối kế toán, báo cáo các loại kinh doanh, báo cáo lưu chuyển tiền tệ. Next slide. So you have all these the financial forms, and you have a startup budget in the beginning, and now what you need is you need to show to the investors how you're going to use those money for your startup business, and how you're going to fund those required money. Yeah. Và đến cái bước cuối cùng khi mà chúng ta đã có một cái ngân sách khởi nghiệp rồi và có những cái báo cáo đi qua những cái báo cáo tài chính đó, thì chúng ta sẽ đến là một cái báo cáo cho cái người vay hay là cái nhà đầu tư đó, họ biết là chúng ta sẽ có cái vốn để
để lo cho các cái chi phí đó như thế nào và cách mình sẽ sử dụng những cái nguồn vốn đó vô những cái mục gì. So these are the things you need to show where you're gonna spend the money to, and how you're gonna bring the money from. These are the two areas you need to prepare as a part of your financial planning. Và trong cái báo cáo này á, mình sẽ có hai cái mục quan trọng, đó là mình sẽ sử dụng tiền vào các khoản nào, và tiền mình vào doanh nghiệp nó sẽ đến từ các nguồn nào để mà có vốn cho doanh nghiệp. So without this, no investor's gonna give you money. Và nếu mà không So có this is báo cáo này important. thì sẽ không có cái nhà đầu tư nào họ sẽ cho chúng ta tiền nếu chúng ta không có một cái hoạch định ra rõ ràng như vậy. Now, next slide. This is just to give you an example. While you plan for your financial status, and you need to do some sales forecasting. Yeah. Ở đây là chỉ là thêm cái ví dụ về cái cho chúng ta biết về những cái con số bán hàng, thì chúng ta nên có một cái dự báo về bán hàng, cái doanh thu đó. So to develop the sales forecasting, you need to do monthly and quarterly and annually. Và để mà làm một cái dự báo bán hàng, chúng ta nên làm cho hàng tháng, hàng quý, nửa năm hay là hàng năm. So when you develop your sales forecast, you need to use your best estimate. Và khi mà mình làm cái dự báo bán hàng thì mình cần nên đưa ra một cái ước tính nó tốt nhất. And also you need to develop some kind of scenarios for best case and the worst case. Dạ, và mình nên có những cái và ngoài cái dự báo ước tính tốt nhất thì nó nên có dự báo dựa trên những con số lạc quan và dự báo dựa trên những con số nó bi quan. Okay, next slide. So there is three different sales forecasting method. Dạ, và có 3 cái phương pháp, cái công cụ dự báo bán hàng. The first one's time series projections. Đầu tiên đó là dự báo theo chuỗi thời gian, time series. This method is based on the past sales statistics. Và cái dự báo này nó dựa trên những cái con chỉ số về cái doanh số ở trong quá khứ. So this method uses past data. So that's the case. This works best for the established businesses. Và vì nó dựa trên những cái dữ liệu mà của quá khứ thì nó sẽ có hiệu quả tốt nhất với những doanh nghiệp mà họ đã được củng cố và thành lập ổn định rồi. But since the startup business doesn't have the past data, then they mostly use market-based projections. Nhưng mà vì đối với chúng ta là doanh nghiệp, nếu chúng ta khởi nghiệp đó, thì cái doanh nghiệp nó chưa có cái dữ liệu quá khứ thì hầu hết là sẽ dựa trên cái dự báo dựa trên thị trường. So this method, market-based projection, has two assumptions. Và cái dự báo dựa trên thị trường này nó sẽ có hai cái giả định. So this method is based on the market size and market share assumptions. Yeah. Và cái dự báo thị trường này sẽ dựa trên cái giả định về cái thị phần và giả định về cái kích thước của thị trường, kích cỡ thị trường. Yeah, we'll go to that the next slide later. Chúng ta sẽ nói về cái phần đó ở cái slide tiếp theo của phần này. Another method is resource-based projection. Một cái phương pháp dự báo khác là dự báo dựa trên tài nguyên hay là nguồn lực.
So, for example, to use the method, you have some kind of production capacity. Và ví dụ như là ví dụ cho cái phần dự báo này là chúng ta có một cái, trong doanh nghiệp thì chúng ta có một cái khả năng tạo ra cái công suất nhất định, một cái hạn mức công suất nhất định. So let's say you produce some products in certain number of quantity a month. Then based on that number, you project your sales. Ví dụ như nếu chúng ta sản xuất một cái sản phẩm thì chúng ta có một cái con số giới hạn tối đa nhất định, thì khi mà mình đưa ra cái dự báo bán hàng đó, thì mình sẽ đưa dưới cái hạn mức công suất tối đa đó của mình. So to use this method, you probably need some manufacturing facilities. Để mà sử dụng cái phương pháp dự báo này thì thường là chúng ta sẽ gọi là người có một cái đơn vị sản xuất hay là một cái doanh nghiệp sản xuất. So since most of the startup use market-based sales forecast method, then we will look at some examples in the next slide. Mà vì hầu hết các doanh nghiệp khởi nghiệp họ sẽ sử dụng cái dự báo dựa trên thị trường, cho nên là chúng ta sẽ xem cái phần đó chi tiết hơn phần sau. So in this example, the sales projection is the market size times the market share. That's the sales projection number. Trong cái ví dụ này á, cái dự báo doanh số bán hàng mà dựa trên thị trường á, nó sẽ bằng kích thước của thị trường nhân với thị phần, thì nó sẽ ra được cái con số là dự báo doanh số bán hàng. So in this example, let's say you are in the coffee business, then you have two different products, gourmet coffee and instant coffee. Ví dụ như ví dụ bên tay trái, giả dụ như là cái doanh nghiệp của mình là doanh nghiệp về cà phê, mình có hai cái loại sản phẩm là cà phê uống liền, cà phê uống nhanh đó, và cái loại mà gourmet cà phê thì nó đặc biệt hơn một xíu. So you did some market analysis. So you come up with the market size, like $4 million for the coffee, gourmet coffee, and $5 million and instant coffee. That's the market size you come up with the from your market analysis. Ví dụ như là cái phần mà khi mà mình sau khi mình thực hiện nghiên cứu thị trường á, mình ra được cái con số về cái kích cỡ thị trường như là $4,000 of items in the market size. Yeah. So your sales strategy is you're gonna have a market share of 1% for gourmet coffee and 0.2% of instant coffee on the year 2020. Yeah. Yeah. Yeah, but for the market size, the number of 4,000 or 5,000, it is the money, revenue, or items. The size, the volume. Yeah. Và ví dụ như So là khi this is a $4 million size. $4 million, okay? Yeah. Rồi, ví dụ như là cái con số mà sau khi mình nghiên cứu thị trường á, thì mình biết là kích thước của thị trường. Rồi, ví dụ cho cái loại gourmet cà phê á, nó đang là 4 triệu cái lượng khối lượng 4 triệu trên thị trường, và cái chiến lược kinh doanh cái chiến lược kinh doanh của mình nó đưa ra á, thì gourmet cà phê mình sẽ chiếm là thị phần là 1% trên 4 triệu đó, thì mình sẽ ra con số là 40.000 cho cái dự báo bán hàng của mình. So you project your market size and you project your market share. So your sales projection is for the gourmet coffee, 4 million times 1%, you come up with the $40,000 sales projection.
Dạ. Và khi mà mình có được cái nghiên cứu về cái kích thước thị trường, cái con số thống kê hai cái loại cà phê đó trên thị trường, và mình có mình nghiên cứu được cái thị phần, mình phát triển được cái thị phần của mình, thì mình sẽ tính ra được cái con số 1% của 4 triệu đó, mình sẽ ra là 40.000 cho doanh số bán hàng của mình cho cái loại gourmet cà phê, và instant cà phê là 10.000. So when you use this market-based sales projection, you need to use a best estimate and come up with the best numbers. Và khi mà sử dụng cái dự báo bán hàng trên thị trường này, mình sẽ sử dụng cái dự báo trên các con ước tính tốt nhất và ra cái con số dự báo bán hàng tốt nhất. Hồi nãy mình có nói 3 loại là dự báo trên con số bi quan, con số khả quan và con số tốt nhất. Okay, next slide. So you prepared all these financial forms, income statement, balance sheet, cash flow statement, and your initial startups budget. And you prepared all these things. Now you need to check whether these statements, all these forms are good or bad. Yeah. Và đến cái bước này mình đã lập và chuẩn bị tất cả các hình thức về báo cáo tài chính, như là cái ngân quỹ khởi nghiệp, rồi cái báo cáo về báo cáo hoạt động kinh doanh, bản cân đối kế toán và báo cáo về dòng tiền. Thì đây là lúc mình sẽ mình đánh giá xem là những cái báo cáo đó nó tốt hay là nó đang không có tốt. So these are the things you need to look for as a red flags from your financial statement. Và đây là và sau khi mình có những cái báo cáo về tài chính đó, thì đây là những cái vấn đề lưu ý, nó giống như là một cái cảnh báo mình cần để ý trong cái báo cáo tài chính. The most important thing is when the balance sheet does not balance or tie to the cash flow, that is the most important red flag you need to look at. Yeah. Khi mà cái bảng cân đối kế toán mà nó không có sự liên kết, nó không có cân đối gắn với cái báo cáo dòng tiền, thì đó là những cái dấu hiệu cảnh báo đầu tiên mình cần phải để ý. And also when the income statement does not tie to the balance sheet, then your income statement and balance sheet is wrong. Vậy là cái báo cáo kết quả kinh doanh nó không có khớp với lại cái bảng cân đối kế toán, thì đó là cho mình biết là khi đó cái báo cáo tài chính của mình nó đang sai lệch, nó không có khớp với nhau. So as you can see here, income statement, balance sheet, and cash flow, all three statement has to match. Yeah. Và ở đây mình thấy là 3 cái báo cáo tài chính về báo cáo kết quả kinh doanh, bảng cân đối kế toán và báo cáo dòng đưa chuyển tiền tệ, cả 3 cái báo cáo tài chính này đều phải khớp với nhau và nó có cái sự gọi là nhất quán về con số với nhau. There are other things that you need to look for, like capital expenditures and your employees or management salaries, and if those items are out of range, then you need to look at for those items as a red flags. Yeah. Hay là những cái về cái chi tiêu vốn, hay là những cái chi tiêu lương cho nhân viên nó vượt quá mức chi trả, hay là nó bị vượt ra khỏi cái khoản mà mình dự kiến ban đầu, thì đó là những cái dấu hiệu mà nó báo động, lưu ý, cần phải để ý đến. Next slide. So you prepared your business plan, and now how are you gonna bring money in? Dạ, vậy thì chúng ta đã lập ra một cái kế hoạch kinh doanh, và bây giờ thì làm thế nào chúng ta nghĩ đến cách sẽ đưa có một cái nguồn tiền đổ vào công ty để mà hoạt động. You have to have at least the few funding strategies. Ít nhất là khi đó chúng ta phải có một vài cái chiến lược về gọi vốn. There are several sources you can get money from. Và có một vài cái nguồn vốn mà chúng ta có thể huy động vốn từ các nguồn đó. If you have enough money for yourself, then you can self-fund.
for your business. Nếu mà chúng ta có tự có với nguồn tài chính thì chúng ta có thể tự cấp vốn cho cái doanh nghiệp. And you can get investment or borrow money from your friends and families. Chúng ta có thể hoặc là chúng ta có thể huy động vốn từ những cái người xung quanh như bạn bè và gia đình. But most commonly used strategy is getting money from some investors. Nhưng mà cái cách phổ biến nhất mà nhiều cái shop khởi nghiệp hay làm đó là huy động vốn từ các nhà đầu tư. There are two different investor type. One is angel investors and the other one is venture capital. Có hai cái loại nhà đầu tư, đó là đầu tư thiên thần, nhà đầu tư thiên thần và vốn đầu tư mạo hiểm. Usually angel investors they invest a small amount of money compared to the venture capital. Và thường thì các nhà đầu tư thiên thần họ sẽ đầu tư một cái khoản vốn nhỏ hơn so với các quỹ vốn đầu tư mạo hiểm. So angel investors they usually invest less than $500,000. Và đầu tư thiên thần thì họ sẽ thường đầu tư cái mức vốn dưới $500,000, khoảng 10 tỷ. These days, a lot of startups, small business, they getting money from crowdfunding. Và ở bên cạnh đó thì bây giờ hiện tại có khá là nhiều cái doanh nghiệp khởi nghiệp đó, họ có vốn từ các phương cách là gọi vốn cộng đồng hay là crowdfunding. Does anybody know what the crowdfunding is? Để trong lớp chúng ta có ai biết về cái phương pháp là gọi vốn cộng đồng crowdfunding này không ạ? Probably not. Có lẽ là không. We know some. Yes and no. Some kinds of some startup these crowdfunding like these have a campaign on the Kickstarter. Yeah, the crowdfunding is actually raising money online from multiple sources. Yeah. Và cái phương pháp gọi vốn cộng đồng này nó sẽ thực hiện ở trên trực tuyến và các nhiều nguồn khác nhau ở trên mạng. So somebody just mentioned that the Kickstarter, that's one of the source you can use, Kickstarter. Và như chú Đồng có nói về một cái gọi vốn cộng đồng qua Kickstarter, đó là một trong những cái nguồn mà chúng ta có thể sử dụng. Tức là most the famous and the commonly used source as a funding source. Đó là một cái trong những cái nguồn được lựa chọn nhiều nhất như là một cái nguồn gọi vốn. There are other crowdfunding sources like Saw Club or Indiegogo, something like that. You can Google it for those crowdfunding companies. Yeah. Như là có những cái tên khác như là Indiegogo hay là GoFundMe, nó là những cái tên về gọi vốn cộng đồng trên mạng. Mình có thể lên Google và search những cái trang gọi vốn cộng đồng này. And there are other sources you can get the money from the banks. I don't know in Vietnam whether bank they invest to the startup companies, but usually bank they give money to the small businesses, and also there are some grants from the government. Và không biết là ở Việt Nam thì ngân hàng họ có đầu tư cho các doanh nghiệp hay không, nhưng mà ngân hàng cũng là một cái nguồn mà họ có thể đầu tư vốn vào cái doanh nghiệp hay là trợ cấp của chính phủ. So it depends on your business need. You can use these different sources for your startup money. Dạ, và tùy vào cái nhu cầu của doanh nghiệp mình thì mình có thể sử dụng những cái nguồn vốn khác nhau này cho cái doanh nghiệp của mình. Next slide. So this is a very important thing. If your business requires some funding strategy. Yeah. Và đây là
những cái cách phát triển để mà chiến lược gây vốn cho doanh nghiệp của mình. The first and the foremost important thing to get money from the investor is you need to have a very solid the management team. Và cái điều mà trước hết và quan trọng nhất để mà có thu hút được cái sự kêu gọi vốn từ nhà đầu tư là mình phải có một cái đội ngũ quản lý hay đội ngũ ban đầu sáng lập rất là có nền tảng và vững chắc. And the founders should have a mix of business and technical talent. Và cái người mà sáng lập họ nên có một cái sự kết hợp giữa các tài năng về kỹ thuật chuyên môn và cái khả năng kinh doanh. They not only have those talents, but also they should have experience with the track record. Và không chỉ là có những cái khả năng tài năng khác mà phải có những cái gì về những cái lý lịch chuyên môn đáng tin cậy và những cái kinh nghiệm lịch sử. And also you need to find a person who will be a champion for your business. Và chúng ta cũng nên tìm một người hoặc là một người hỗ trợ và có kinh nghiệm chuyên môn hay gọi là champion cho cái doanh nghiệp của mình thời điểm ban đầu. And also you need to make some kind of PowerPoint presentations. Và mình cũng cần tạo một cái bắt đầu tạo một cái file PowerPoint để trình bày ý tưởng. The business model canvas that's not the part of this presentation material. That's the kind of a practice thing. Và những cái về bắt đầu với những cái nhà đầu tư thiên thần thì đó không phải là cái nội dung chính của cái chương trình học này, nhưng mà nó một những cái khái niệm để mình biết. So when you do the presentation to the investors, you never use that business model canvas. Và khi mà chúng ta mà trình bày ý tưởng của chúng ta cho các nhà đầu tư thì chúng ta sẽ không sử dụng cái business model canvas để mà trình bày trực tiếp cái ý tưởng của mình cho nhà đầu tư, nhưng mà chúng ta sử dụng PowerPoint. That's the business model canvas is a basic information you need to put together to develop full version of a business plan. Và cái business model canvas đó nó chỉ có tác dụng như một cái bảng tóm tắt những cái ý đầu mục mà mình cần để ra, và cần như là một cái khung, nhưng mà để mà xây dựng lên một cái kế hoạch kinh doanh bài bản hơn, quy chuẩn hơn qua cái PowerPoint. Next slide, please. And also, sometime I don't know whether in Vietnam has incubators running by the government. You may utilize this incubation things. Và không biết là ở Việt Nam chúng ta có cái gọi là cái vườn ươm doanh nghiệp mà được như là vận hành bởi chính phủ để mà gọi vốn cho các doanh nghiệp hay không? The most incubators they provide the office spaces and also some business services, and at the same time they provide some advices and the mentoring services. Và cái công dụng cái vườn ươm doanh nghiệp đó họ có thể cấp cho những cái khoản vốn hay là những cái văn phòng cho thuê, tài trợ những cái văn phòng cho thuê một khoảng thời gian đó, hay là những cái dịch vụ về tư vấn khởi nghiệp. And when you trying to contact the venture capitals, and you're not gonna just call that company venture capitals which shows in the internet the phone numbers. Và đối với các cái dạng là các vốn đầu tư mạo hiểm thì chúng ta không thể nào mà chỉ đơn giản là gọi điện liên hệ đến số điện thoại liên lạc, mà để lên một cái trang web của cái quỹ vốn đầu tư mạo hiểm đó. You may not have a luck to talk to anybody in that venture capital using that phone number
listed it in the internet. Thì mình sẽ hoàn toàn không có cái cơ hội may mắn mà nói chuyện trực tiếp với những cái người trong cái quỹ đầu tư mạo hiểm bằng việc là chỉ liên hệ với cái số điện thoại trên mạng. So you always need to use some reference when you contact the venture capitals. Nên là chắc chắn là chúng ta nên có những cái gọi là mối quan hệ giới thiệu đến khi mà chúng ta liên hệ với cái quỹ đầu tư vốn mạo hiểm. Okay, next slide. This one's I will just trying to show you the phases of venture capital cycles, and you don't need to fully understand all these things, but it's good to know when you trying to get the money from venture capitals. Và cái slide này là chỉ muốn giới thiệu cho mọi người biết về các vòng giai đoạn khi gọi vốn ở trong đầu tư mạo hiểm, thì để cho mọi người biết về cái chu kỳ của nó. Nếu chúng ta có dự định là quan tâm đến cái việc là gọi vốn đầu tư mạo hiểm. So when you get the funds from the venture capital, they ask you whether that's a seed phase or Series A funding phase or Series B funding phase, Series C funding phase, or mezzanine funding phase. They ask these kind of questions. This chart shows you where these different funding phases is fallen. Và nếu mà chúng ta mà làm việc mà liên hệ với các quỹ vốn đầu tư mạo hiểm á, thì họ sẽ đặt câu hỏi là doanh nghiệp của chúng ta đang ở vòng gọi vốn Series A hay là Series B hay là Series C hay là mezzanine đó, thì họ sẽ để xác nhận cái mức độ trưởng thành của cái doanh nghiệp đó. Họ sẽ hỏi là cái doanh nghiệp của mình đang ở vòng gọi vốn Series nào. So by the time you really need to contact the venture capital, then you need to familiar with these Series A, B, C, and mezzanine funding terminologies. But otherwise, then you don't have to. Trừ khi chúng ta có ý định là làm việc với các huy động vốn từ vốn đầu tư mạo hiểm, thì chúng ta nên cần biết những cái điều thông tin quan trọng này. Nếu không thì không cần phải để ý đến, mình biết qua. So usually when you only have business ideas, then seed phase of funding comes in. Can you repeat that? Okay. When you only have an business idea, then you will get the seed phase funding. Và chỉ có khi mà chúng ta có một cái ý tưởng kinh doanh hoàn chỉnh thì chúng ta mới đến cái vòng là gọi vốn Series C. And from the idea phase to actually you starting up the company, then you may get the fund from angel investment. Từ cái thời điểm mà có ý tưởng kinh doanh đó đến khi mà phát triển ra một cái kế hoạch hành chính đó, chúng ta mới có thu hút được những cái gọi là nhà đầu tư thiên thần. And when you actually develop the products and services, that's the point where the venture capitals comes in with the series A and B or C or mezzanine funding. Và ở bên cái hình bên trái là mình đang giải thích về cái ý tưởng bắt đầu giai đoạn rồi, nó đang gọi là ươm mầm cho đến khi mà nó phát triển ra một cái phát triển lên thành một cái kế hoạch kinh doanh này nọ, thì thu hút cái nhà đầu tư thiên thần, và sau đó đi bước là phát triển và hình thành nên cái doanh nghiệp hơn, thì mới đầu bước có thể thu hút được cái vốn đầu tư mạo hiểm và các series A, B hay là C hay là mezzanine. So don't worry about these terminologies if you don't know. But when you really need the money from the venture capital, then you need to study these phases.
Đừng có quá bận, chúng ta cũng đừng quá bận tâm đến về những cái cụm từ về chuyên môn này, trừ khi là chúng ta có thực quyết định là có nhu cầu về vốn, cầu vốn từ đầu tư mạo hiểm, thì chúng ta nên nghiên cứu rất là sâu về các bước hay là các vòng các từ chuyên môn. Next slide. So why do we need the exit strategy? Vậy thì sau khi có những cái kế hoạch thì tại sao chúng ta cần có một cái chiến lược rút lui hay là exit, hay là kiểu như thoát hiểm? In the real world, when you submit the business plan to the investors, you have to have this exit strategy in your business plan. Ở trong thế giới thực tế thì khi mà chúng ta gửi kế hoạch kinh doanh của mình cho những nhà đầu tư, thì chúng ta trong kế hoạch kinh doanh đó nó cần có một cái phần là chiến lược rút lui này. So when investors give you money, then they need to get the money back in certain point. That's when the exit strategy actually works. Và khi mà một nhà đầu tư họ đưa chúng ta một cái khoản tiền, thì đến một cái lúc nào đó họ sẽ lấy lại cái vốn đó, thì đó là khi mà cái chiến lược, cái kế hoạch rút lui đó, nó sẽ bắt đầu có tác dụng. There are 5 different exit strategies, but you don't need too much worry about these things. Có 5 cái chiến lược rút lui khác nhau, nhưng mà chúng ta cũng không cần phải quá quan tâm về cái 5 chiến lược này. This is obvious. One of the most common exit strategy is through the public offering. Một trong những cái phương pháp mà nó phổ biến nhất hiện nay đó là cái chiến lược rút lui bằng cách là phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng. Another common strategy is before IPO, you need to sell your business to another company through the merger and acquisition process. Và một cái chiến lược khác đó là trước khi mà IPO ra công chúng thì sẽ xác nhận mua bán xác nhận mua bán lại với một cái doanh nghiệp khác. These two strategies are most commonly used exit strategy. Hai cái chiến lược này là hai cái chiến lược mà được sử dụng nhiều nhất và phổ biến nhất, như xem là một cái chiến lược rút lui, những chiến lược thoát hiểm. Next slide. So when you put the exit strategy, then you need to think about the timing. Và khi mà chúng ta đến lúc là thì là một cái chiến lược rút lui á, cái chúng ta cần nghĩ đến quan tâm đến cái thời điểm. When in which point you need to exit out of your business. Tại thời điểm nào thì chúng ta sẽ lựa chọn cái việc là rút lui hay là thoát hiểm cho cái doanh nghiệp. So here is an example. Around 2-3 years after you start the business, then you plan to sell your business at the $25 million, but you still have a 65% equity. Ví dụ như là cái hình đó, ví dụ tại thời điểm là 2 đến 3 năm sau khi hoạt động, thì chúng ta xác định là chúng ta sẽ có cái chiến lược rút lui với bán lại cái doanh nghiệp với giá là 25 triệu đô, nhưng mà vẫn giữ lại 25 triệu đô tương ứng với lại 65% cái vốn sở hữu. And here is another example. There is the chances you can put your company on the stock market through the IPO at the $150 million, but you only retain the 50% of equity. Và ví dụ như là đến một cái bước một thời gian dài hơn, khi một công ty mà quyết định ra mắt cái cổ phiếu lần đầu ra công chúng IPO á, thì với cái trị giá là 150 triệu đô, nhưng mà cái chủ sở hữu họ chỉ giữ lại 15% cái gọi là cái thị phần sở hữu của họ. So you need to make a decision on these things when you put the exit strategy. Yeah.
Thì đây là những cái mình cần cân nhắc khi mà xác định cái chiến lược rút lui hay là chiến lược thoát hiểm cho doanh nghiệp. Next slide. So when you're putting the exit strategy, the first thing you need to be careful about it is you do not get greedy. Và điều đầu tiên khi mà mình cần lưu ý khi mà làm cái đi vào chiến lược rút lui đó là chúng ta không nên quá tham lam. And also the time is not usually your side, so you need to consider the timing. Và thường á, thời gian khi mà chúng ta rút lui nó sẽ không có về phe hỗ trợ cho mình, cho nên là mình cũng nên rất là xem xét kỹ về thời điểm khi mà làm những chiến lược rút lui. And whatever exit strategy you're gonna use, you need to negotiate. But when you negotiate, you need to be fair to negotiate. Và khi mà làm một cái chiến lược rút lui chúng ta sẽ cần đưa ra những cái thỏa thuận, nhưng mà khi mà đưa ra thỏa thuận chúng ta cũng cần cái sự công bằng. So exit strategy is the process. It's not just the one thing. It's a process. Với cái chiến lược rút lui thì đó là cả một cái quá trình, nó không chỉ là một cái là đó không phải là một cái bước mà chỉ là một lần là xong. From the negotiation to the final decision, that's the process. Từ cái bước mà thỏa thuận cho đến thảo luận, thỏa thuận thương lượng cho đến cái bước mà cái quyết định cuối cùng, đó là cả một cái quá trình dài. So you have to consider yourself not greedy but fair to other person, other side, and you have to make the good decision on a good timing. Và khi mà đưa ra thỏa thuận mà chiến lược rút lui thì chúng ta không nên quá tham lam, công bằng và đưa ra quyết định vào đúng thời điểm. So I think this wraps up the financial planning session, and the Michael Porter, the Harvard Business School professor, he says the essence of a strategy is choosing what not to do. Và cái nội dung thì đã là nội dung chúng ta vừa rồi là tóm tắt cái phần về kế hoạch tài chính. Và Michael Porter thì ông có một cái câu là tinh túy của chiến lược đó chính là biết lựa chọn điều không làm. So this session, this subject of financial planning sounds pretty headachy, but if you look at and practice the things we covered, then it should be easy to understand. Và cái phần nội dung của ta về kế hoạch tài chính thì nó có rất là nhiều cái chuyên môn, nó khá là đau đầu và phức tạp, nhưng mà nếu chúng ta thực hành nó đủ nhiều và nghiên cứu lại những cái ví dụ thì chúng ta sẽ dần làm quen với cái điều đó và nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Any questions so far? Giờ chúng ta có cái câu hỏi nào không ạ về cái phần kế hoạch tài chính? Business plan. Hay này, cách viết kế hoạch kinh doanh. Nó sẽ đi vào cái phần cuối cùng của chương trình, đó là cách viết kế hoạch kinh doanh. So I will go briefly over the business plan structure. Tôi sẽ nói tổng sơ lược về cái cấu trúc của cái kế hoạch kinh doanh. And also I will revisit the business model canvas. Nó sẽ nhắc lại nội dung về cái business model canvas, cái mô hình kinh doanh canvas. And some of you already developed the canvas and sent me their versions. Một số các anh chị trong lớp học của chúng ta cũng đã phát triển cái business model canvas của riêng mình và gửi email cho tôi. And the whole idea of using business model canvas is
before you develop the full version, you want to collect the data to develop the full version of a business plan. Và cái mục đích của cái business model canvas á, là để trước khi mà phát triển một cái kế hoạch kinh doanh bài bản và hoàn chỉnh á, thì cái business model canvas sẽ giúp thu thập cái dữ liệu cần để đưa vào cái kế hoạch kinh doanh đó. And since the executive summary is the most important part of the business plan, and I will go through why that the executive summary is that important. Yeah. Và sau đó cái phần vì cái phần mà tóm tắt dự án là tóm tắt về công ty là một trong những cái phần quan trọng nhất của kế hoạch kinh doanh, thì tôi sẽ nói chi tiết về cái phần executive summary đó. And finally, we'll look at those two the sample business plans. Và cuối cùng thì chúng ta cũng sẽ xem hai cái mẫu về kế hoạch kinh doanh. Okay, next slide. The left side, that is the kind of contents the traditional business plan look like. Dạ, và đây là cái mẫu cho thấy là cái nội dung kế hoạch kinh doanh nó sẽ trông như thế nào. And the right hand side is, as you can see, these are the components of business model canvas. Yeah. Và ở bên tay phải chúng ta thấy là đó là cái cấu phần của cái business model canvas. Okay, next slide. By now, everybody know what this model canvas looks like. Dạ, và đến thời điểm này thì tất cả mọi người trong lớp cũng đã biết về cái nội dung của business model canvas này. I reviewed some of yours the business model canvas, but looks like in some sections they fully understand what to do, but in some sections they still don't know what to do. Dạ, tôi có xem qua các cái bài business model canvas nhận được từ mọi người, thì có một số phần đó, thì mọi người biết rất là rõ cái nội dung cần phải đưa vào, nhưng mà có một số phần thì có vẻ là mọi người vẫn đang hơi chật vật và chưa biết cái thông tin chính xác cần đưa vào là gì. So you need to practice and practice and practice. Dạ, nên thì chúng ta cần phải thực tập, thực hành nhiều để mà thuần thục về cái mô hình kinh doanh. So when you put the information each of these sections, you need to think what each of the section really means. Yeah. Và khi chúng ta đưa vào cái thông tin vào các cái phần nội dung này, thì chúng ta cần phải hiểu các cái phần nội dung này nó có ý nghĩa chính xác là gì. So for the key partners, you need to think what kind of a partners your business have a relationship with. Yeah. Và đối với cái phần mà đối tác chính thì mình cần phải xác định là cái hình thức mối quan hệ đối với các đối tác với công ty chúng ta có là gì, những cái đối tác hay là những cái hình thức mối quan hệ chúng ta có với họ là gì. So it's very simple. You need to think about whether you have any suppliers to your business. Yeah, và đây là phần rất là đơn giản, như chúng ta có thể nghĩ đến là chúng ta có những cái nhà cung cấp nào cho cái doanh nghiệp của mình. And if you produce any products, then whether there are any manufacturers you're gonna have a partnership with. Và ví dụ như chúng ta là sản xuất, thì chúng ta sẽ có những quan hệ với những các bên nhà máy sản xuất gì. And if you selling your product through some the wholesalers and some the dealers, then you need to think about those
the dealers and the distribution channels as a partners. Yeah. Hoặc là nếu chúng ta bán hàng qua những các cái đơn vị bán sỉ hay là các đại lý, các kênh phân phối thì chúng ta sẽ cũng nghĩ đến những các kênh phân phối mà chúng ta sẽ bán hàng hay bán dịch vụ qua họ. And the key activities is a key activities of your business. Yeah. Và đối với cái phần mà hoạt động chính hay là key activities là chỉ đơn giản là những cái hoạt động chính nổi bật của công ty. And when you list the key activities of your business, you need also list whether there are any activities for gaining any competitive advantages. Và khi mà liệt kê các cái hoạt động chính đó, thì chúng ta cũng nghĩ đến những cái hoạt động mà sẽ giúp doanh nghiệp có những cái lợi thế cạnh tranh. And the key resources is the resources you need to maintain and operate your business. Và đối với các cái nội dung là các nguồn lực chính đó, key resources, thì ta sẽ cần xác định những cái nguồn lực mình sẽ cần duy trì liên tục để mà duy trì cái doanh nghiệp, hoạt động của doanh nghiệp. So that includes money, capital, and the personnel. So those are the things you need to look at under these key resources. Yeah. Tất cả những thứ là về tiền mặt, về vốn, về các vốn quỹ, về cái nguồn lực nhân viên, thì đó là tất cả những cái nguồn chính mà chúng ta hay liệt kê trong cái phần này. And the value propositions is you need to create very simple single or two sentences for this value propositions. Và đối với cái tuyên bố giá trị, chúng ta nên tạo ra một cái câu hay là 1 đến 2 câu rất là xúc tích và cô động về cái giá trị như chúng ta có thực hành ở buổi trước đó, về cái tuyên bố giá trị của một cái doanh nghiệp. So when you create the value propositions and you consider what kind of a value are you giving or delivering to your customers? Yeah. Và khi chúng ta tạo ra các tuyên bố giá trị, chúng sẽ nghĩ đến những cái yếu tố quan trọng như là chúng ta đang cung cấp những cái giá trị gì, những cái sản phẩm gì cho khách hàng. So do not list all the things under this value proposition. Cho nên là đừng chỉ liệt kê tất cả những cái điều mà chúng ta cung cấp trong cái phần nội dung này. So value proposition is just one sentence or two. Và cái tuyên bố giá trị nó chỉ gói gọn trong vòng 1 đến cái 2 câu chữ thôi. And the customer relationship sections, you need to think about what kind of relations are you gonna develop between you and your customer. That's customer relationships. Đối với cái quan hệ khách hàng, chúng ta suy nghĩ đến là chúng ta đang muốn xây dựng cái quan hệ như thế nào đối với khách hàng. Đó là những điều chúng ta suy nghĩ đến trong cái phần quan hệ khách hàng. So many of you may confuse with this customer relationship with the channels. Và một số chúng ta đang có thể là nhầm lẫn giữa cái phần là quan hệ khách hàng đối với các kênh ở trong cái phần là channels, hai cái ô trên dưới nhau. The channel is the tool or means you develop the customer relationships. Yeah, và các cái kênh đó là những cái kênh, những cái phương tiện, những cái công cụ mà chúng ta sẽ xây dựng cái mối quan hệ với khách hàng. Đó là những cái kênh, ví dụ như là And also the channel is the means that you are delivering your products and services to the customers. Và các cái kênh hay là channel đó cũng là những cái ô mà liệt kê những cái phương tiện mà chúng ta sẽ đưa sản phẩm dịch vụ của mình đến khách hàng. So don't confuse with these two things. Như là chúng ta đừng nhầm lẫn giữa cái phần là quan hệ khách hàng và cái phần là các cái kênh.
And the customer segments, you need to specifically identify the segment. Và với cái phần phân khúc khách hàng thì chúng ta cần phải xác định một cách cụ thể về cái phân khúc khách hàng. So when you list this customer segments, you need to be very specific to your target market. Và khi chúng ta liệt kê cái phân khúc khách hàng này, chúng ta sẽ liệt kê rất là chi tiết về cái thị trường mục tiêu của mình. And think about it, who are your most important customers? Và cái phần này chúng ta sẽ nghĩ đến khách hàng quan trọng nhất của chúng ta là ai. And the cost structure, I think some of you develop a very good cost structure, but some of you are still confused. Và đến cái phần mà cơ cấu chi phí á, thì một trong những cái bài mà gửi cho tôi thì để làm khá là tốt cái phần này, nhưng mà một số người thì vẫn còn bị nhầm lẫn. So this cost structure, think about in terms of fixed cost and variable cost. Về cái cơ cấu chi phí này, mọi người chúng ta hãy nghĩ đến về những cái như là chi phí cố định và chi phí không cố định. Then probably that give you an idea what to put it in this section. Và nghĩ đến những cái loại chi phí đó thì có thể là cho mọi người sẽ có một cái ý tưởng chính xác về những cái nội dung mà cần phải đưa vào cái ô cơ cấu chi phí. The revenue streams, I think most of you are having difficult times to define this section. Và đối với cái ô là dòng doanh thu revenue stream đó, thì tôi nhận thấy là một số người chúng ta đang gặp khó khăn với cái việc là xác định cái nội dung trong cái phần là dòng doanh thu này. The simple way to define this revenue stream is explain how your business will actually make money. Và một cách đơn giản để mà giải nghĩa cho cái phần doanh thu này, đó là cách nào mà doanh nghiệp sẽ tạo ra giá trị về tiền bạc, cái cách nào mà mình sẽ có được tạo ra cái giá trị về tiền để thu lại. So you can think about whether that income's gonna be a one-time income or the recurring income. Chúng ta hãy nghĩ đến là cái doanh thu đó sẽ là doanh thu kiểu một lần, hay là doanh thu nó sẽ tái tục lại. So once you define these things under this model canvas, then you are ready to develop to the full version of a business plan. Mà khi mà chúng ta đã xác định được tất cả những cái thông tin này với những cái phân mục nội dung này, thì chúng ta đã sẵn sàng để mà phát triển một cái kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh. Okay, next slide. This is just a brief explanation of each section of the business plan. Và đây là chỉ là những cái phần mà nó tóm tắt ngắn gọn về những cái nội dung ở mỗi cái phần trong kế hoạch kinh doanh. And this numbers only a suggestion. This is not the definite number. Và những cái trang mà gợi ý về cái số lượng trang của mỗi phần đó, nó chỉ là một cái gợi ý về cái số lượng trang trên cái PowerPoint đó, mà nó không phải là cái số cố định, cứ là nó có thể ít hơn nhiều hơn. So do not too much bog down on these numbers. Nên chúng ta cũng không cần quá bận tâm về những con số trang của mỗi phần. So usually the executive summary runs somewhere between 2-3 pages. Và cái thường cái phần tóm tắt về công ty hay là tóm tắt về dự án nó sẽ But sometimes it may expand to 5 to 10 pages. Đôi khi cái phần này có thể là chỉ có 20 trang, hoặc thậm chí nó có thể dài đến 5 đến 10 trang, đó là nó có rất là dao động, nó không có cố định. But the whole purpose of executive summary is trying to lure the investors to read your business plan.
Và nhưng mà mục đích lớn, mục đích chung của cái phần tóm tắt về công ty này á, là để muốn thu hút và lôi kéo cái sự chú ý của nhà đầu tư để đọc về cái doanh nghiệp của mình. So if the executive summary is like 10 pages, then no investor is gonna read that the 10 pages of executive summary. Nếu mà cái phần kế hoạch kinh doanh mà lại mất cái phần tóm tắt về công ty, mất tới 10 trang á, thì hầu hết là các nhà đầu tư họ sẽ không bỏ nhiều thời gian để mà đọc nhiều, chỉ cho cái phần tóm tắt về công ty vậy. So this executive summary is the first impression of your business. Cho nên cái phần tóm tắt công ty này nó có tác dụng như một cái ấn tượng đầu tiên về doanh nghiệp của mình đối với người khác. And the company description sections running somewhere 2-3 pages. Và tiếp theo là cái phần về mô tả công ty, nó cũng sẽ có nội dung khoảng 2 đến 3 trang. And we will discuss these things when we get to the sample business plan. Và chúng ta sẽ thảo luận về những cái phần này khi mà chúng ta xem qua cái mẫu với kế hoạch kinh doanh. And the product and services page, it's the same thing. Và cái phần về sản phẩm và dịch vụ cũng tương tự như vậy. Next slide. Then we come to the market analysis and the marketing strategy sections. Và sau đó thì tiếp theo đó là những cái phần về phân tích thị trường và về chiến lược tiếp thị bán hàng. These two sections is actual meat of your business plan. Sorry, the actual Meat. Và đây là cái phần mà nó sẽ như là nó sẽ thì bài chính xác về cái những cái gì mà cái công ty của mình, doanh nghiệp của mình sẽ đáp ứng. So usually this sections runs somewhere between 3 to 5 or somewhere between 5 to 10 pages. Và cái phần về phân tích thị trường này thường nó sẽ có nội dung khoảng 3 đến 5 trang hoặc là 5 đến 10 trang. But it is very important sections of your business plan. Mà nó là cái phần chắc chắn là cũng có cái yếu tố rất là quan trọng trong cái kế hoạch kinh doanh của mình. And the organization and management sections, this describes how your organization look like. Và trong cái phần tổ chức và quản lý này, nó sẽ mô tả cho người đọc biết về cái chân dung của doanh nghiệp của mình. And the next slide. The financial plan runs around between 4 to 6 pages. Và sau đó là cái phần kế hoạch tài chính, nó sẽ kéo dài khoảng 4 đến 6 trang. But as you can see in the sample business plan, all the actual the income statement, balance sheet, and the cash flow, all these things you need to put it in as an attachment. Và nếu mà mình xem trong cái phần mà kế hoạch kinh doanh mẫu, mình xem là tất cả những cái như là về báo cáo kết quả kinh doanh, báo cáo lưu chuyển tiền tệ hay là bản cân đối tài chính, nó sẽ được trình bày và kiểu như là gửi đi theo dạng là một cái file đính kèm. And if there are any risk factors, and then you need to put that risk factors in a couple pages. Và nếu như mà có các yếu tố về rủi ro thì chúng ta cũng cần có đính thêm cái nội dung về các rủi ro thêm khoảng 1 đến 2 trang. And also you need to put some kind of implementation plans. Và chắc chắn là mình cần phải đính thêm một cái nội dung về cái kế hoạch thực hiện. And under this sections, you may need to put the actual the timelines, milestones. Và ngay trong cái phần kế hoạch thực hiện này thì bên dưới đó mình cần phải đính kèm như là một cái các cột mốc thời gian về cái thời gian biểu, các cột mốc thời gian của kế hoạch thực hiện. Okay, next please.
So as I mentioned, this executive summary is your initial face to the potential investor. Và như tôi đã nhấn mạnh về cái vai trò cái phần mà tóm tắt về công ty hay là dự án thì nó là như là một cái bộ mặt của ban đầu đối với các nhà đầu tư tiềm năng. So the first couple pages, that's the kind of a decision point when the investors read your business plan. Và các cái trang giấy đầu tiên đó, nó như là một cái khoảng thời gian, một thời gian quyết định xem là nhà đầu tư họ có muốn đọc tiếp cái kế hoạch kinh doanh của mình hay không. So you write the executive summary after you develop all the rest of the sections. So this is the last section you're gonna write. Dạ, và cái phần mà tóm tắt về công ty này á, tuy đã nằm ở đầu nhưng mà chúng ta nên viết nó sau khi đã hoàn thành tất cả các phần còn lại của kế hoạch kinh doanh thì mới quay lại viết cái phần tóm tắt công ty này. So how you can write the good executive summaries? Thì làm thế nào để chúng ta có thể viết một cái kế hoạch về tóm tắt công ty thật là tốt và lôi cuốn? Okay, next slide. So you have to have certain things in your executive summary. Thì chúng ta phải trong cái phần tóm tắt công ty sẽ có những cái phần mà nhất định mình phải có ở trong cái phần tóm tắt. So usually the good executive summary start with some compelling statement of why you have a big idea. Và thường cái phần tóm tắt công ty nó sẽ bắt đầu một cái câu dẫn dắt rất là lôi cuốn, trình bày lôi cuốn nhất về lý do tại sao mình có cái ý tưởng lớn này. Then you need to state the problems existing in the current world. Và tới mình cần phải viết ra cái vấn đề rõ ràng trong cái đặt vào cái câu chữ xác định cái vấn đề mình đang giải quyết. So the next thing is your business will solve those problems. Và cái phần tiếp theo nó sẽ cho người đọc biết là doanh nghiệp của mình sẽ đưa ra cái giải pháp cho những cái vấn đề đó như thế nào. So the next thing is you need to state your solution will bring these kind of business opportunities. Và phần tiếp theo mình sẽ đưa ra dẫn dắt là về những cái giải pháp của mình cho các vấn đề này, nó sẽ dẫn đến những cái cơ hội kinh doanh cho doanh nghiệp. Next slide. And when you have these opportunities, and you need also to describe what kind of competitive advantages your business gonna have. Và sau khi mình đã có được những cái ý tưởng kinh doanh, những cái cơ hội kinh doanh từ những cái giải pháp mình đề ra, thì mình cũng phải xác định là những cái lợi thế cạnh tranh của mình sẽ có là gì. And also you need to explain what kind of a business model look like. Mình cũng sẽ cần phải giải thích được là mô hình kinh doanh của mình là gì. And also you need to explain and describe your management team. Và cuối cùng thì mình cũng cần phải giải thích và mô tả về những cái đội ngũ của mình ở sau doanh nghiệp. And the next slide. And once you describe all these things, then you need to give the investors what kind of good things you're going to promise to the investors. Và sau khi mình đã có tất cả những phần trên thì mình cũng phải đưa ra những cái lời hứa cam kết, những cái điều tốt đẹp mình sẽ có cái sự cam kết đối với nhà đầu tư là gì. The promise translated into the financial projections. Và cái lời hứa cam kết đó nó sẽ được diễn giải qua cái kế hoạch tài chính. So
you give all these good things, and then the last thing you put it in the executive summary is, so I need this much of money from you. Và cái phần khi mà tóm tắt công ty mình có những tất cả cái phần này và đưa ra cái sự cam kết về những kết quả tốt đẹp, thì mình sẽ đúc kết lại cái yêu cầu của mình về vậy thì đây là cái số vốn mà tôi đang cần được hỗ trợ từ các nhà đầu tư. Okay, so that's the major things you need to put it into the executive summary, the 9 things. Và đó là chính cái phần nội dung chính và quan trọng mình cần bao gồm ở trong cái phần tóm tắt công ty của mình. Okay, next slide. So we're gonna have some the fun times here. Trong cái slide này thì mà bây giờ thì mình sẽ có một số cái thời gian kiểu thú vị. Can you put the sample plan? Okay. Okay, hold on. All right. All right. Let's scroll down a little bit. All right. Okay. Good. Let's go up to show the contents. No, go up. Okay. So this business plan actually won the competition from the Silicon Valley startup. So whether this business is viable or not, that doesn't matter. This business plan had the winner from the business plan competition. Yeah. And go ahead. Và đây là một cái mẫu về kế hoạch kinh doanh của một cái doanh nghiệp họ cạnh tranh trong một cái cuộc thi về khởi nghiệp tại cái thung lũng Silicon về công nghệ ở Mỹ. Thì đây là cái mẫu kế hoạch kinh doanh mà họ đã chiến thắng trong cuộc thi về kế hoạch kinh doanh khởi nghiệp đó. So by just looking at the content, looks like they follow the traditional method. They have an executive summary and a company summary, and they describe their products, and they do the market analysis summary here, and they also have some strategy and implementation sections. And this is a little bit different thing, different than other business plan. They put the web plan summary. Let's look at what that is. Then they have a management summary and the financial plan here. Yeah. Và dựa trên cái nội dung, cái phần nội dung mà mình thấy từ cái content của họ thì mình biết là họ theo cái kế hoạch kinh doanh truyền thống. Nó về những cái phần như là về tóm tắt về công ty, về giới thiệu về sản phẩm, về phân tích về thị trường, những cái tóm tắt về cái chiến lược và kế hoạch thực hiện. Có một số thứ cái khác như là cái khác biệt về đặc thù, như là họ có cái tóm tắt về cái kế hoạch về trang web. Và những cái thì mình sẽ xem qua chi tiết những cái phần đó sau. Okay, let's go down a little bit. Okay, here I assume everybody read all these two business plans, so I'm not going to the line by line. Yeah. Tôi sẽ cho rằng là tất cả mọi người cũng đã đọc qua cái mẫu kế hoạch kinh doanh này như của được tuần trước á, thì tôi sẽ không đọc qua từng dòng, không đọc qua từng câu, nhưng mà chúng ta cùng xem. So they in here their executive summary, they start with the history of the company. Nhưng mà trong cái phần đầu tiên về cái tóm tắt về dự án hay công ty, họ bắt đầu với nói về cái câu chuyện lịch sử của công ty. And they also describe the problems their business area has. Và họ cũng mô tả về cái vấn đề mà cái công ty của họ đang đặt sau. And also they put
they describe their financial strategy as well here. Và họ cũng nói về cái kế hoạch tài chính của họ trong cái phần này. And they list four key success factors for their business. Và họ cũng liệt kê những cái yếu tố thành công chủ chốt cho cái doanh nghiệp của họ. Let's go down. And they also put some kind of their financial projections as a graph. Và họ cũng đưa ra những cái dự báo bán hàng của họ qua cái đồ thị. And they list their missions and objectives. Họ cũng đã nói về cái sứ mệnh và cái mục tiêu của doanh nghiệp. And also they listed the key success factors here. Và họ cũng nói về những cái yếu tố thành cái yếu tố thành công. So from this, let's go up a little bit here. Yeah, here. What this business plan look different from other business plan is they put this graph, the financial graph, as a part of their executive plan. This is a normal practice in Silicon Valley. Yeah, it's a common practice of Silicon Valley. Yeah. Okay. Yeah. Và cái điều khác biệt của cái phần mà tóm tắt về cái dự án công ty này á, là họ để ngay cái biểu đồ về dự báo bán hàng, dự báo cái sales ngay trong cái phần đầu tiên, cái biểu đồ này. Thì đây là một cái cách gọi là cái cách phổ biến đối với những cái công ty ở cái thung lũng công nghệ về Silicon. Usually the financial projections is up to 5 years, but this one only give 3 years. Và thường là những cái dự báo về bán hàng nó sẽ được giãn ra tới 5 năm, nhưng mà cái dự báo bán hàng này nó chỉ cho 3 năm đầu tiên thôi. So you need to have at least 3 years of projections. Nên là ít nhất là mình cần phải có cái dự báo về 3 năm. Okay, let's go down. Then and here the company summary section, they put the startup cost here as well. Yeah. Và trong cái phần mà tóm tắt về công ty này, họ cũng đưa ra cái chi phí khởi nghiệp ban đầu. And go down. And they put the details of the startup the budgeting here. Và họ cũng trong cái phần này thì họ cũng liệt kê những cái chi tiết về cái ngân sách quỹ khởi nghiệp. Okay, go down. Go down. And then they have some the product description section here. Và tiếp theo đó là họ có cái phần mô tả về sản phẩm. So by looking at this, it's less than a page. It's usually products and services section, usually 4 or 5 pages, but they have only less than a page, half page. Yeah. Và trong dựa trên những gì mình thấy á, là cái phần mà nó mô tả về sản phẩm á, họ chỉ chiếm khoảng nửa trang thôi. Cái phần sản phẩm thì thường họ sẽ mô tả khoảng 4 đến 5 trang, nhưng mà trong cái kế hoạch kinh doanh này á, nó sẽ dài cỡ nửa trang thôi. When you read this business plan, this company does not the selling any products. So their products is the web pages. Yeah. Thì khi mà mình đọc về cái kế hoạch kinh doanh của công ty này á, thì họ không có đang bán sản phẩm nào hết, nhưng mà họ chỉ đang là làm một cái kinh doanh về cái kế hoạch về một cái trang web. Yeah. And go down, and they also have a market analysis section here. Và họ cũng có cái phần mà phân tích về thị trường ở trong cái phần số 4. And their market segmentation is very specific.
Và sau đó là cái phân khúc về thị trường của họ rất là cụ thể. Okay, they have a primary target markets. The student ranges from 12 to 20 years old. Yeah. Họ có cái phần về thị trường khách hàng chính là những cái học sinh từ 12 đến 22 tuổi, học sinh sinh viên. Their the second target is the adults and the retirees as well. Và cái phân khúc thứ hai đó là những cái người lớn, người trưởng thành từ 18 cho đến 50. Go down. So they give some presentation slide here. Dạ, đây là họ có cho trình bày một cái trình bày về cái phân khúc và cái biểu This đồ. is a one way of presenting your data as a part of a business plan. Và đây là một trong những cái cách mà mình trình bày cái dữ liệu của mình ở trong cái phần kế hoạch kinh doanh. So when you develop your business plan, you need to utilize this kind of graphic presentation. Khi mà làm kế hoạch kinh doanh đó, thì mình hãy cố gắng tối ưu hóa những cái công cụ, những cái là hình minh họa, những cái biểu đồ minh họa như thế này. Okay, go down. And they have a market segment strategy here. Ở đây họ có cái chiến lược về cái phân khúc thị trường. And also they expand their market analysis to the industry analysis. Và họ cũng từ đó họ cũng mở rộng cái nghiên cứu về thị trường sang cái nghiên cứu về ngành nghề, nghiên cứu chuyên môn trong ngành. And they describe where the competition is and how the potential customers buying pattern look like. Và sau đó họ cũng mô tả về cái sự cạnh tranh ở trên thị trường và cái thói quen mua hàng của khách hàng, thói quen mua của khách hàng. Okay, go down. And then this is a little bit different than the other business plan. They have an implementation strategy here. Và cái phần kế hoạch kinh doanh của cái công ty này họ hơi khác biệt với cái kế hoạch kinh doanh bình thường, thì họ có một cái chiến lược về thực hiện ở đây. This is their marketing plan. Và đây là cái kế hoạch, cũng như là một cái kế hoạch kinh doanh, kế hoạch tiếp thị của họ. So in this section, they describe their competitive advantages and their marketing strategy here. Và ở cái phần này thì họ mô tả về cái điểm cạnh tranh của họ và cái chiến lược về tiếp thị marketing. Okay, go down. Go down. And also they have sales strategies, and they presented their sales forecast here. Ở đây thì họ cũng có về dự báo về cái doanh số bán hàng. Okay, go down. And this is the thing you need to follow when you develop your business plan, the milestones. Và đây là một trong những cái yếu tố mà mình cần phải tuân thủ theo khi mà mình làm cái kế hoạch kinh doanh của mình, đó là những cái cột mốc về thời gian. This milestone gives to the reader or you yourself the planned period. By what time you're gonna finish this phase, by what time you're gonna finish this phase. So this is the kind of your timelines for your business. Và cái phần mà cột mốc về thời gian này nó sẽ cho cả người đọc và chính mình là chủ doanh nghiệp sẽ biết về cái thời điểm xác định, và cái cột mốc thời gian này mình sẽ hoàn thành cái kế hoạch này, và vào thời điểm này mình sẽ hoàn thành cái bước này. So this milestone gives you a kind of a measurable goals to achieve. Và cái cột mốc về thời gian này nó như cho mình một cái mục tiêu có thể đo lường được để mà tiến tới và hoàn thành nó. Okay, go down, go down,
go down. Now this is their another marketing strategy and their development strategy here. Dạ, và đây là một cuối cái phần 6 là thêm một cái phần là cái chiến lược tiếp thị marketing của họ và những cái development phát triển, những cái yêu cầu về phát triển. So since their major business activity is developing the website, so they separate this strategy here. Và bởi vì cái đặc thù của công ty họ là họ phát triển về cái trang web, cho nên là họ có một cái chiến lược tiếp thị riêng cho cái trang web ở trong cái phần này. So based on your business, you need to flexibly develop your business plan. Và cái này là cái vấn đề mà tùy thuộc vào cái tính chất của cái doanh nghiệp của mình cần rất là linh hoạt phát triển cái kế hoạch kinh doanh riêng của mình. You can follow the structure we discussed, but based on your business, you can flexibly apply those structures to your business. Dạ, mình có thể đi theo chính xác những cái cấu trúc mà mình đã học ở trong chương trình, nhưng mà tùy thuộc vào cái doanh nghiệp của mình đó, mình có thể linh hoạt điều chỉnh hay gì đó theo cái cấu trúc của bài mà nội dung mình học. Okay, go down. And then they describe how they gonna operate and manage their business. Yeah, và tiếp theo là họ cũng mô tả về cách mà họ sẽ vận hành và quản lý cái doanh nghiệp của họ. Since their business only have one person here, they do not put much of a description for their the management teams. Dạ, vì hiện tại cái công ty của họ là chỉ phụ thuộc vào một người, cho nên họ không có một cái mô tả chi tiết về cái kế hoạch nhân viên hay là. Then go down. Then they put the financial plan, but every financial plan should have assumptions. Yeah. Và sau đó họ nói về cái kế hoạch tài chính của họ, và tất cả các kế hoạch tài chính đều nên có những cái giả định nhất định. Okay, go down. And they have a break-even analysis here. Và ở đây trong kế hoạch tài chính á, thì họ có một cái phân tích về cái điểm hòa vốn. Okay, go down. Then the rest of the business plan, they have income statement and income projections here. Và ở cái phần còn lại của ấy, thì họ có một cái gọi là báo cáo về kết quả kinh doanh, về lãi lỗ. Okay, go down. Go down. Go down. And they have the business ratio. Sometimes you put the business ratios, but most oftentimes you don't need to put this business ratios. Và ở đây là cái tỷ lệ trong kinh doanh, và phần lớn thời gian thì mình sẽ không cần phải đưa cái phần này vào kinh doanh. Yeah. Okay, go down. And they have a cash flow here, projection. Dạ, ở đây thì họ cũng có cái phần dự báo về dòng tiền, lưu chuyển tiền tệ. Okay, go down. And the balance sheet as well. Bảng cân đối kế toán như là mình đã nói qua. So as you can see from this business plan, they provide the 3-year projections for income statement, balance sheet, and cash flow. So you need to unify. If you provide the 3 years for income statement, then you need to provide the 3 years for everything. Yeah. Và như hồi đầu mình có thấy trong cái dự báo bán hàng của họ để cái độ phỉ tài chính cho 3 năm, thì tất cả những cái cấu phần về bảng cân đối kế toán, về báo cáo hoạt động kinh doanh lãi lỗ, về báo cáo dòng tiền, nó cần phải thống nhất với nhau, và nó đều có một cái dự đoán cho cả 3 năm, cả 3 cái cấu phần này luôn. So for example,
you provide 2 years projection for income statement, but you provide the 3 years projection for balance sheet, that's not going to work. Ví dụ như là chúng ta đưa ra một cái dự báo về chỉ 2 năm cho cái báo cáo về hoạt động tài chính, hoạt động kinh doanh như là lãi lỗ, nhưng mà lại 3 năm cho cái bảng cân đối kế toán, thì cái thời gian của nó không hề khớp với nhau về cái dự đoán về cái khung thời gian 2 hay là 3 năm. Okay, go down. And then you can see all these details projections for the financial plan. You need all these details gonna be on the appendix. Dạ. Và tất cả những cái chi tiết mà mình thấy về chi tiết về cái bảng tài chính đó, nó sẽ được đính kèm trong cái phần gọi là phần phụ lục, appendix. Okay. Let's go to another business plan. Yeah. This one's a little bit different than the one we just saw. In here, you see the executive summary and organization summary, and then market analysis, and strategy and implementation, and management summary, and financial plan, and then appendices. So let's look at their executive summary here. Let's go down. Yeah, here. This is the good example of what the good executive summary should look like. In here, their version, in this example, they specify what kind of problems they are facing here. So they describe the problem the words are having. Yeah. Và đây là một cái nhìn vào cái khung nội dung của họ, thì đây là một cái khung nội dung chuẩn cho một cái kế hoạch kinh doanh. Thì cái phần mà tóm tắt về công ty á, cái phần đầu tiên đây là một cái phần executive summary mà nó chuẩn mực, có nghĩa là nó đúng chuẩn. Và cái phần đầu tiên là họ nói về cái vấn đề mà cái thế giới đang có, mà họ đang muốn nhấn mạnh và giải quyết. This business plan, they won the grand prize from the Harvard Business School's business plan competition. Yeah. Và cái kế hoạch kinh doanh này họ đã giành cái giải nhất trong cái cuộc thi về kế hoạch kinh doanh của học viện Harvard ở bên Mỹ. So the moment ago, I explained how you write the compelling executive summary. There are 9 things that you need to put in. Yeah. Và ở vài phút trước thì tôi có nói về cách làm thế nào chúng ta viết một cái tóm tắt công ty nó lôi cuốn và hấp dẫn, thì nó phải có 9 cái phần nội dung chính cần phải có. And the problem statement is the beginning of the executive summary. Và cái phần mà vấn đề mà giải quyết đó, là nó luôn được nêu ra ở trong cái phần đầu tiên của một cái tóm tắt về công ty. And then and here and under the concept, they explain how they're gonna solve this problem. Và ở trong cái phần mà khái niệm concept thì họ sẽ giải thích làm thế nào họ sẽ giải quyết được cái vấn đề họ nêu ra ở trên. Okay, let's go down. And then they put their missions, and they put the management team here. Và tiếp theo đó là họ có cái phần nói về sứ mệnh của doanh nghiệp, và có nói về cái đội ngũ quản lý của công ty. And this is a very important thing. So you need to include the very brief summary of your management team as a part of executive summary. Và đây là cái phần rất là quan trọng, mình cần phải bao gồm để nói về cái đội ngũ, mô tả về cái đội ngũ quản lý của công ty cách ngắn gọn trong cái phần này. Most investors, they do not invest to your company not just because your product is good, but
because your management team is good. Và hầu hết các nhà đầu tư á, họ không chỉ đầu tư rót vốn vô cho doanh nghiệp của mình, không phải là chỉ vì cái ý tưởng, cái kinh doanh của mình nó tốt, nhưng mà vì cái đội ngũ nòng cốt của họ là những cái người đó có tiềm năng và nó rất tốt. And also they briefly describe the result of their market analysis here. Trong phần này họ cũng nói về sơ lược cái kết quả về cái nghiên cứu thị trường của họ. And they put the how they're gonna plan for their financials. Và họ cũng nói sơ qua về cái cách họ sẽ lập cái kế hoạch tài chính cho doanh nghiệp. Go down. And then they describe how they're gonna operate their business. Họ cũng mô tả về cách họ sẽ vận hành cái doanh nghiệp của họ. And as a part of the organization summary, they put the success factors here. Và trong cái phần mà tóm tắt về cái tổ chức thì họ cũng nói về những cái yếu tố thành công cho doanh nghiệp này. Okay, go down. Go down. So this is all success factors. Tất cả cái này là cái yếu tố thành công họ liệt kê. Go up, and go up. Yeah, Value here. proposition. Yeah. And they have a value proposition here, and they created two different value propositions, one for the applicant and one for, go down, society. So by looking at this value proposition, their services not only targeted for the student, but also they targeted to the society. Yeah. Và cái đây là trong cái phần này họ không thể thiếu cái phần mà tuyên bố giá trị, value proposition. Ở đây họ tạo ra hai cái tuyên bố giá trị cho hai cái đối tượng khác nhau. Họ tạo ra cái tuyên bố về giá trị cho cái người mà sử dụng cái phần mềm, cái hệ thống của họ là những cái người học sinh, sinh viên, và họ cũng tạo ra giá trị tuyên bố về giá trị cho xã hội. Thì ở đây họ có hai cái đối tượng mà họ tạo ra giá trị qua cái sản phẩm của họ. But their value propositions looks pretty long, but when you create your version, you need to create a very simple and single or two sentences. Và cái phần tuyên bố về giá trị của họ thì nội dung nó khá là hơi dài, và nếu mình tạo cái tuyên bố giá trị riêng cho doanh nghiệp của mình á, thì mình chỉ cô đọng xúc tích khoảng 1-2 dòng xúc tích về cái tuyên bố giá trị mình sẽ cho khách hàng. Okay, go down. Go down. And then they put the some measurable some metrics here. They're how to measure their success. Và trong cái phần này họ cũng đưa ra những cái phương pháp đo lường về cái hiệu suất cũng như là cái sự thành công của doanh nghiệp. Okay, go down. Then they have a market analysis. So go ahead. Và ở đây họ cũng có cái phần phân tích về thị trường. So to compare with this business plan with the other business plan we just saw previously, their executive summary is different. Và so sánh giữa cái kế hoạch kinh doanh này chúng ta đang xem và kế hoạch kinh doanh chúng ta xem hồi nãy thì nó có những cái khác biệt. This business plan's executive summary is better than the other ones. Và cái phần mà tóm tắt về công ty executive summary của cái công ty này nó tốt hơn, nó chuẩn hơn cái phần của kế hoạch kinh doanh của công ty trước. But the other business plan executive summary, they have a startup summary as a part of the executive summary.
Và nhưng mà cái kế hoạch kinh doanh của công ty trước họ có một cái phần như là tóm tắt về cái khởi nghiệp trong cái phần tóm tắt về công ty. Oftentimes you need to put the startup summary as a part of a executive summary. Và thông thường á, thì chúng ta sẽ cần để cái phần mà tóm tắt về khởi nghiệp ở trong cái phần là tóm tắt về công ty. So by studying these two different business plans, you can feel what kind of a business plan your version look like. Dạ, và qua cái việc là mình nghiên cứu cùng nhau hai kế hoạch kinh doanh khác nhau này, chúng ta có thể hình dung được là cái kế hoạch kinh doanh của mình nó sẽ giống như cái cấu trúc nào hơn so giữa hai cái kế hoạch kinh doanh mẫu. So you need to take the good part from each business plan and apply to your version. Vậy thì mình cần rút kết ra những cái phần tốt của mỗi kế hoạch kinh doanh để mà đưa vào cái phiên bản kế hoạch kinh doanh riêng của mình. Okay, let's go to the very end of this business plan. I need to, let's go all the way. At the end. Okay, here. No, go down. Here. The references, you don't need to put these references when you develop the business plan. Yeah. Và đối với cái phần mà cái nguồn tham khảo gọi là references á, thì mình không cần phải đưa những cái phần những cái nguồn nội dung mình tham khảo vô cái kế hoạch kinh doanh, cái này là không cần thiết. I don't know why they put these references here. Yeah, it looks like an essay. Yeah. Tôi không biết but in real world, you don't need to put these references in your business plan. Tôi không biết tại sao là cái kế hoạch kinh doanh này họ để cái phần này vô đây, nhưng mà trong thực tế thì sẽ không ai để cái phần này vô kế hoạch kinh doanh hết. Okay. Now let's go back to the presentation slide. Yeah. That after the fun part, yeah, that one. Okay. Next one. Okay. This is the business model canvas. I trying to develop, trying to translate from that the Harvard business plan, Harvard one, into this model canvas. Yeah. Đây là cái business model canvas mà tôi đã cố gắng chuyển tải, dịch ra từ lấy ra từ cái kế hoạch kinh doanh chuẩn của cái công ty hồi nãy để mà đưa vào cái business model canvas để chúng ta dễ hình dung. So if you don't have any business ideas for your own, then this is a good practice for you. Mà nếu chúng ta chưa có một cái ý tưởng kinh doanh nào cho chính mình á, thì đây là một cái thực hành tốt để mà mình xem và hiểu. So take that two business plan, the sample business plan, and translate those two different business plan into this model canvas, your own version. Yeah. Cho nên là mình có thể thực hành bằng cách là lấy nội dung từ hai cái kế hoạch kinh doanh được ra tháng giải thưởng kia để rút ra những cái thông tin để mà đặt vào cái business model canvas này để thực hành. So by practicing this way, you can have some idea how you can relate this model canvas to the business plan. Và đó là cách mà chúng ta có thể thực hành để liên tưởng những cái thông tin từ cái business model canvas sang một cái kế hoạch kinh doanh hoàn chỉnh. And
the next three slides, this is the I trying to show how the Harvard Business Plan sample look like under these each sections. So you can read it later on. Yeah. Và đây là cái phần mà tôi đã cũng rút ngược lại những cái thông tin từ cái kế hoạch kinh doanh của App Success thành những cái cấu phần mà mình đã học về cái cấu trúc nội dung để mình dễ hình dung. So this is one other way of practicing to comprehend how the business plan structure look like. Và đây là một trong những cái cách mà chúng ta sẽ học để mà tiếp thu được cái kế hoạch kinh doanh của nó sẽ có hình thành như thế nào và những cái nội dung. So by doing this, you know how you can develop your version of a business plan. Và bằng cách làm cái điều này á, mình gọi là chuyển nội dung sang ngược lại á, thì mình sẽ hình dung được cách mình sẽ xây dựng cái nội dung cho cái kế hoạch kinh doanh của mình thế nào. Okay. So I will the summarize all things by the quoting this. I don't know who says this, but the don't go for small commitments on big things, but aim for big commitment on small things. Và tôi muốn kết thúc bằng một cái câu trích dẫn mà không rõ tác giả, nhưng mà nhớ là đừng đưa ra những cái cam kết nhỏ cho những điều to lớn, nhưng hãy hướng đến những cam kết lớn cho những điều nhỏ. So this means every small details matters when you develop the business plan. Và điều này có nghĩa là tất cả những cái chi tiết nhỏ nó đều quan trọng khi mà mình phát triển kế hoạch kinh doanh của mình. So this summarize everything for the last 4 weeks. Và đây là cái phần kết thúc cho tất cả cái nội dung của tất cả 4 tuần vừa ra của mình về khởi nghiệp. So by now you should have some idea how to develop your version of a business plan. Và cho đến bây giờ thì chắc là chúng ta đã nên có những cái sự hình dung ra được làm thế nào và cái nội dung mình sẽ phát triển một kế hoạch kinh doanh. So this whole thing, the whole seminar is trying to give you a kind of tools. So when you start your business, then you have a basic things which lead to the success of your business. Mục đích của toàn chương trình này là muốn mang lại cho chúng ta những cái công cụ bài bản để khi mà chúng ta bắt đầu cái doanh nghiệp riêng của mình đó, chúng ta sẽ có những cái công cụ và cái kiến thức cần thiết để phát triển một cái doanh nghiệp khởi nghiệp. And at the same time, these tools let you reduce the failure. Và đồng thời những cái công cụ này nó sẽ giúp cho mình giảm cái khả năng thất bại cũng như tăng cái khả năng thành công khi mình có những cái vạch ra những cái kế hoạch cho doanh nghiệp. So any questions on the business plan? Và đến bây giờ chúng ta có câu hỏi gì về cái kế hoạch kinh doanh không ạ?